Sau 5 năm rời xa quê hương, ngày trở lại, anh chàng này vô tình chứng kiến vợ cũ xà lẹo người đàn ông khác. Anh cay cú tiến lại gần rằng lấy tay cô kéo sang một bên trách mắng. Năm ấy hai người đã từng có một tình yêu thật đẹp, nhưng bởi vì bệnh hiểm nghèo nên mới chia đôi. Mẫn Tuệ cũng giấu nhẹm chuyện mình đã có con mà âm thầm trở thành mẹ đơn thân. Tân Kỳ không hỏi đầu đuôi sự việc mà lập tức chửi vợ cũ là đồ đàn bà hư. Anh trách cô sau 5 năm mà chẳng khác chút nào nhỉ. Người ta đã có vợ con để huề rồi, cô còn không biết ngại mà bu lấy nữa chứ. Chồng cũ hỏi Mẫn Tuệ có cảm thấy cắn rứt lương tâm khi làm như vậy không? Anh còn nghĩ có phải cô không thể sống thiếu đàn ông đúng không? Đối với những lời trách mắng tệ hại của anh, Mẫn Tuệ chỉ biết lặng im. Không phải vì cô không cãi được mà cô không muốn làm lớn chuyện này lên, hãy để quá khứ đó ngủ yên đi. Trong mắt anh thì chẳng phải cuộc hôn nhân cũ tan vỡ đều là do em sao? Mặc kệ chồng cũ có nghĩ gì đi chăng nữa, Mẫn Tuệ cũng không quan tâm. Nhìn theo bóng lưng chồng cũ rời đi, Mẫn Tuệ tự hỏi chẳng nhẽ thời gian dài như vậy rồi mà anh ấy vẫn giận mình. Nói rồi cô nhấc máy gọi điện cho Khải Nhượng, anh ấy chính là người đàn ông mà cô vừa gian gian díu díu mập mờ. Hai người vừa thực hiện một giao kèo để đổi lại cơ hội chữa trị tim cho con trai. Bố vợ của Khải Nhượng chính là người đứng đầu trong lĩnh vực này. Vì con, Mẫn Tuệ bằng lòng diễn với Khải Nhượng vai diễn mà cô không muốn chút nào. Khải Nhượng cũng chẳng phải hạng người tốt đẹp gì, anh muốn hạ bệ danh dự của Mẫn Tuệ. Mẫn Tuệ cũng biết thừa bộ mặt thật của hắn ta, nhưng cô bị đẩy vào đường cùng rồi. Tân Kỳ mặc dù tỏ vẻ không quan tâm cho lắm, nhưng khi về nhà lại cảm thấy vô cùng bực bội. Cũng vì tò mò, anh bảo trợ lý mau đi tìm thông tin về vợ cũ trong thời gian qua cho anh. Kết quả những thứ mà anh sắp đọc đã khiến anh ta bực mình đến nỗi nhịp tim tăng cao. Đối với một người có tiền sử bệnh tim như anh thì đây chính là một cú sốc lớn. Bố mẹ nuôi của Tân Kỳ bắt anh đến bệnh viện kiểm tra sức khỏe ngay lập tức. Đã ghét rồi thì đi đâu cũng gặp, vừa tới bệnh viện anh đã gặp lại tình cũ ở đó. Mẫn Tuệ vừa thoáng nhìn thấy Tân Kỳ đã tìm cớ để trốn tránh. Nhưng khi nhìn thấy Tân Kỳ đang bấm điện thoại và tí thì bị y tá đâm trúng thì vội đến ôm lấy anh. Tân Kỳ lại có một suy nghĩ khác, anh nghĩ cô làm như vậy chỉ vì muốn lợi dụng mình mà thôi. Anh bảo cô cũng diễn đạt phết đấy, nhưng anh tuyệt đối sẽ không động lòng trước cô đâu. Tân Kỳ còn dọa người cũ hãy chuẩn bị tinh thần cho tốt đi, cô sắp phải trả giá cho những gì mình làm rồi. Sau đó anh vào nhà vệ sinh thì bắt gặp một cậu bé có những cử chỉ vô cùng giống mình. Hai người vừa lau tay xong thì bất giác đưa tay lên vuốt tóc. Cậu bé quay sang hỏi Tân Kỳ, chú ơi sao mà chú đẹp trai thế ạ? Không ngờ rằng một cậu bé xíu thế này mà đã biết nịnh nọt người lớn như thế rồi. Giống nhau thì cũng đúng thôi, vì họ là người một nhà mà. Mẫn Tuệ từng nói bố con đã đi xa lắm rồi, có lẽ là không về nữa nên cậu bé tưởng thật. Toàn Toàn nói với mẹ cậu rất ao ước một lần được gặp bố dù chỉ là trong giấc mơ mà thôi. Từ trước tới nay cậu luôn nghĩ rằng bố mình đã qua đời rồi cơ chứ. Sắp tới cậu bé chuẩn bị phải đối mặt với một cuộc phẫu thuật cực kỳ nguy hiểm. Mẫn Tuệ hứa nếu như cuộc phẫu thuật tim này diễn ra suôn sẻ, cô sẽ tặng cho cậu một món quà. Toàn Toàn nói với mẹ cậu có một điều ước, nếu như phẫu thuật tim thành công mẹ hãy đáp ứng nó nhé. Mẫn Tuệ không biết nó là gì nhưng thấy con trai muốn quá cô cũng tạm đồng ý. Toàn Toàn thích thú nói rằng mình muốn có một người bố. Mẫn Tuệ nghe được điều ước của con thì liền lảng tránh sang chuyện khác luôn. Hôm ấy Toàn Toàn trong viện lại được gặp bố ruột của mình. Cậu bé sáp lại gần Tân Kỳ như đã quen biết từ lâu rồi hỏi anh đã có bạn gái hay chưa. Tân Kỳ không biết lý do vì sao cậu bé lại hỏi mình như thế nhưng lại trả lời thật rằng mình đang ê sắc ế đây. Cậu bé nghe xong như vớ được vàng, vậy nếu chú chưa có bạn gái thì hãy trở thành bố của cháu đi. Mẹ từng kể bố của cháu rất đẹp trai đó, chú đẹp trai thế này chắc là bố của cháu rồi. Hai người đang trò chuyện vui vẻ thì bác sĩ xuất hiện bế thằng bé lên. Bác sĩ không hiểu vì sao thằng bé này lại gọi người lạ là bố của mình. Nhờ có anh bác sĩ đó Tân Kỳ mới biết mẹ đứa trẻ chính là Mẫn Tuệ. Bác sĩ đưa Toàn Toàn đến chỗ của mẹ, ba người vui đùa không khác gì người một nhà khiến Tân Kỳ ghen ăn tức ở. Tại sao khi rời xa anh cô lại tìm được hạnh phúc còn anh thì không chứ? Chẳng nhẽ ai cũng xứng đáng có được hạnh phúc còn anh thì không xứng sao? Tân Kỳ về phòng chơi game một mình với tâm trạng khó chịu uất ức. Tân Kỳ giờ đây chính là cổ đông lớn của bệnh viện Gia Nhân. Anh quay sang hỏi thư ký có phải Bách An đang đàm phán hợp tác với Gia Nhân không? Đó là một dự án sàng lọc bệnh tim lâm sàng gọi tắt là MIS do Mẫn Tuệ phụ trách. Vụ lùm xùm của Mẫn Tuệ đang bị đám nhân viên xấu tính bàn tán mấy hôm chưa dứt. May có Tào Mục thay cô giải quyết những ồn ào không đáng có này. Mẫn Tuệ cảm ơn bạn nhưng quả thực cô là nhân vật chính mà cô cũng chẳng mấy quan tâm đâu. Thứ mà cô ấy quan tâm hơn cả là bức ảnh bị chụp trộm hôm sự kiện. Nhìn cô trong ảnh xấu mà béo quá, chẳng nhẽ bên ngoài cũng xấu như thế à? Tào Mục lại tò mò hỏi về Tân Kỳ tại sao anh chàng ấy lại quan tâm đặc biệt đến cậu thế hả? Mẫn Tuệ kể qua loa thôi nhưng lại không kể rõ Tân Kỳ với mình từng là người cũ của nhau. Cô chỉ hy vọng đối phương sau này đừng có ác cảm với mình nữa là được. Câu nói này càng khiến Tào Mục tò mò, nếu không là gì của nhau hả cớ gì phải ghét nhau chứ? Chắc họ vốn là một cặp đôi nhưng vì một nguyên nhân nào đó mà chia ly. Mẫn Tuệ phát hiện mình có thai sau khi chia tay và cô vẫn quyết định sinh con. Nào ngờ sinh ra thì cậu bé lại mắc bệnh tim bẩm sinh di truyền từ bố. Để có tiền chạy chữa cho con, Mẫn Tuệ đã đi tìm việc ở khắp nơi. May mắn là Tào Mục, phó tổng giám đốc của Bách An đã nhận cô vào làm. Nhưng Mẫn Tuệ có khả năng vượt trội được thăng chức lên giám đốc chỉ sau 2 năm. Số phận chơi đùa con người, chỉ một bữa tiệc thôi mà đã cho cô gặp lại tình cũ.
Lúc trước yêu sâu đậm bao nhiêu thì giờ hận bấy nhiêu. Tân Kỳ tính tình nhỏ nhen nên đã tìm cách trả thù. Anh cố tình gây khó khăn trong công việc hủy bỏ dự án hợp tác ban đầu do Mẫn Tuệ phụ trách. Mẫn Tuệ không biết người đứng sau chính là người yêu cũ của mình. Tổng giám đốc Hà Hải Tường cũng lầm tưởng đó là lỗi của Mẫn Tuệ. Vì sự việc ở bữa tiệc kia cũng gây ảnh hưởng xấu. Mẫn Tuệ bối rối hành vi ngày hôm đó của tôi quả thực không phù hợp. Nhưng từ khi nào mà danh tiếng cá nhân của Mẫn Tuệ tôi lại có thể ảnh hưởng đến cả Bách An? Tôi có phải là người phát ngôn của Bách An không? Nếu có người phát ngôn thì vị trí đó phải là của tôi nhá. Ngay sau đó Tào Mục biết được lý do dự án hợp tác bị đình chỉ là vì cổ đông lớn mới của bệnh viện Giai Nhân từ tập đoàn Lam Điểu làm tạm dừng. Mẫn Tuệ đến tập đoàn Lam Điểu để thuyết phục đối phương và vô tình phát hiện ra người này chính là người yêu cũ. Lần này thì cô hoàn toàn rối bời, nhưng là một người có phong cách làm việc chuyên nghiệp. Cô nhanh chóng điều chỉnh lại cảm xúc bắt đầu thể hiện sau. Bao nhiêu lần rình mò kể cả liên tục thất bại thì cô cũng không chịu từ bỏ dễ dàng thế. Chúng ta thật sự cứ phải như thế này với nhau sao Tân Kỳ? Tôi không thể nào quên những gì cô đã làm với tôi lúc trước, thậm chí không thể tha thứ cho cô được. Đây là toàn bộ thông tin về dự án MIT bệnh viện Giai Nhân vừa chỉnh sửa và gửi qua xong. Bên đó nói vẫn đánh giá cao dự án này, việc chúng ta có đầu tư vào nó hay không không chỉ bàn về chất lượng của dự án, mà còn phải xem nhân cách của người phụ trách nó. Rõ ràng trong mắt anh thì Mẫn Tuệ vẫn là người xấu, nhưng chẳng bao lâu sau anh phải nhận lời giúp đỡ từ người yêu cũ. Thư ký Happy nói rằng mẹ nuôi đang ở nước ngoài của Tân Kỳ đã sắp xếp cho anh đi xem mắt, không đi không được. Tân Kỳ miễn cưỡng đồng ý. Sau khi gặp mặt thì anh nhận thấy đối phương rất khó đối phó. Cô ta cứ liên mồm nói chuyện thao thao bất tuyệt. Mẫn Tuệ lúc này đang đi theo Tân Kỳ đã nắm lấy cơ hội và bước ra giải vây cho anh. Và giá của việc này đó là Tân Kỳ phải cho cô 10 phút để giới thiệu về MIT. Cô gái kia có vẻ khá thích anh đấy, dựa vào mình anh thì không thoát được đâu. Cô kia cô là ai thế? Tôi là ai? Cô hỏi anh ấy. Ý hai người có thể nể mặt tôi chút không sao, lại coi như tôi không tồn tại thế. Cô ấy là bạn gái tôi Mẫn Tuệ. Để cứu Mẫn Tuệ người mình mới gặp mà cô gái Tô Điền đã hy sinh cả mạng sống. Khi sắp chút hơi thở cuối cùng, Tô Điền giao lại cuốn nhật ký cho Mẫn Tuệ nhờ Mẫn Tuệ đi gặp bạn. Tân Kỳ lúc nhỏ đã ở cùng cô nhi viện với Tô Điền trong 15 năm. Hôm đó sau 15 năm Tô Điền đi xe khách đến nơi đã hẹn, nhưng nào ngờ cô lại bỏ mạng để cứu một người lạ, để thực hiện được tâm nguyện cuối cùng của Tô Điền. Thế là cô mang chiếc kẹp tóc của Tô Điền đến nơi hẹn. Sau khi nhìn nó, Tân Kỳ đã nhầm tưởng cô là Tô Điền. Anh lập tức thực hiện lời hứa năm xưa, quỳ gối cầu hôn. Kết quả là khi Mẫn Tuệ vừa nói cô không phải Tô Điền thì Tân Kỳ đã lên cơn đau tim. Trong lúc cấp bách cô chỉ đành nói mình đã đổi tên thành Mẫn Tuệ. Ý định ban đầu của cô là tạm thời đồng ý ra nước ngoài phẫu thuật cùng Tân Kỳ, chờ cho đến khi anh bình phục rồi mới kể sự thật. Không ngờ trong quá trình chăm sóc Tân Kỳ, Mẫn Tuệ dần dần yêu anh. Dù cả hai đã có khoảng thời gian ngọt ngào, nhưng khi Mẫn Tuệ kể lại chuyện đã xảy ra, Tân Kỳ vẫn không thể chấp nhận được, cảm thấy như bị lừa. Trong cơn giận dữ anh đã nói câu tôi không muốn gặp lại cô nữa. Không ngờ ông trời lại trêu ngươi con người. Tiệc chiêu đãi trong ngày trở về Trung Quốc sau 5 năm, Tân Kỳ gặp lại Mẫn Tuệ. Anh tức giận đến mức thề sẽ trả thù cô. Kết quả là buổi xem mắt khó thoát quá nên anh đã phải dùng đối phương làm lá chắn. Nếu có người yêu rồi sao anh còn đi xem mắt à? Thật ra thì tôi cũng muốn gặp cô xem sao. Nếu cô tốt hơn người này thì tôi sẽ đá cô ấy, nhưng cô cũng thấy đó, bồ tôi dính tôi dữ lắm. Tân Kỳ hứa sẽ cho Mẫn Tuệ 10 phút giới thiệu dự án MIT, nhưng phải đến công ty của anh để nói chuyện vào sáng thứ 5. Mẫn Tuệ đến như đã hẹn nhưng Tân Kỳ thì cứ cố trì hoãn thời gian. Thời gian phẫu thuật của con trai sắp bắt đầu, Mẫn Tuệ hứa sẽ đến gặp con trước ca phẫu thuật. Sau khi cân nhắc tầm quan trọng thì cô đã từ bỏ việc chờ đợi. Xin lỗi con, má mì đến trễ mất. Không cần phải xin lỗi, con biết mẹ sẽ đến mà. Má mì con vẫn hơi sợ chút, má mì truyền năng lượng của má mì cho con nhé. Bây giờ con không sợ nữa rồi. Nhìn con trai được đẩy vào phòng phẫu thuật mà Mẫn Tuệ lo lắng sợ xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Còn Tân Kỳ bên đây biết Mẫn Tuệ đã rời đi thì đột nhiên cảm thấy tức giận, yêu cầu ngay Happy liên hệ với đối thủ cạnh tranh của công ty Mẫn Tuệ, nhưng cơ hội hợp tác xây dựng hệ thống hỗ trợ phẫu thuật tim thông minh cho Khải Nhượng. Khải Nhượng vui ra mặt, anh ta cũng không quên trấn áp Mẫn Tuệ, nói phong cách của cô có vẻ không tốt lắm. Trở thành giám đốc trong vòng chưa đầy 2 năm, mọi người đều hiểu ác ý nơi công sở cố tình đổ tội lỗi nhằm vào những cô gái có năng lực xuất sắc. Dù rất ghét việc người yêu cũ lừa dối, nhưng Tân Kỳ không thích nghe những lời như vậy. Tôi không quan tâm cô ta là người như thế nào, nhưng là một thằng đàn ông mà lại đi nói sau lưng một cô gái như thế thì có phải hơi mất phong độ rồi không? Mẫn Tuệ đã đợi rất lâu, cuối cùng thì con trai cũng đã phẫu thuật xong. Khi nghe tin con mình đã qua giai đoạn khó khăn nhất thì cô mới thở phào nhẹ nhõm. Mẫn Tuệ không cầm được nước mắt vì vui mừng, nhưng chẳng bao lâu nữa cô sẽ phải đối mặt với những rắc rối trong công việc do người yêu cũ gây ra. Có thể nhanh lên chút không bà nội, tôi sắp muộn rồi, nhanh tí nữa cô đi chậm thôi. Tôi đang lái xe đấy. Họ là một cặp đôi nhưng vì lý do nào đó mà đã chia tay. Sau 5 năm xa cách gặp lại, Tân Kỳ đã vì lòng thù hận của mình mà gây ra nhiều rắc rối cho Mẫn Tuệ. Thấy dự án của công ty bị gác lại vì bản thân Mẫn Tuệ phải chạy đến chỗ Tân Kỳ để xin xỏ. Mong anh đừng có vì tư thù cá nhân mà làm thế, có thể nhìn nhận sự hợp tác từ góc độ chuyên nghiệp. Nhưng Tân Kỳ lại tính hơi trẻ con nên có nói thế nào anh cũng không chịu gặp mặt.
Trong lúc bất lực, Mẫn Tuệ đành dùng tài năng để hack máy tính của Tân Kỳ ép anh ra ngoài gặp mình. Nhưng hôm qua anh đến muộn hẳn nửa tiếng, thế nên cô cho tôi leo cây. Có nửa tiếng thôi mà 5 năm trước cô lừa dối tôi suốt 3 tháng trời, tôi mới lấy lại có nửa tiếng thôi. Dù không thể xóa bỏ được sự oán giận của Tân Kỳ, nhưng Mẫn Tuệ cũng không chịu từ bỏ việc đeo bám. May mắn thay, vào lúc này có người đi đến thông báo rằng thời gian cho lịch trình tiếp theo đã đến. Thế là Tân Kỳ nhân cơ hội rời đi. Mẫn Tuệ vội vàng đuổi theo, định sẽ giới thiệu dự án với Tân Kỳ khi đi đường. Nhưng kết quả là cô vẫn muộn một bước, chỉ trơ mắt nhìn anh rời đi. Nhưng ông trời không phụ lòng người. Lúc này trên đường đang tắc cứng làm Tân Kỳ sốt ruột không thôi. Nhưng anh lại nhìn thấy Mẫn Tuệ lái con xe máy từ xa chạy đến. Nghe thấy cô bảo sẽ đưa mình đi mà anh cười khỉnh. Tôi nói cho cô biết này, cả đời này tôi sẽ không ngồi phương tiện giao thông nguy hiểm như vậy đâu. Không ngờ giây tiếp theo lại là hình ảnh đi vào lòng đất. Tân Kỳ lo lắng không ngừng thúc giục, nhưng càng giục thì càng xui. Anh đành phải ôm lấy đùi của Mẫn Tuệ. Một lát sau anh đã thuận lợi đến được nơi học. Cuối cùng cũng đồng ý cho Mẫn Tuệ 10 phút giới thiệu về dự án MIT. Trước lời giới thiệu có căn cứ của Mẫn Tuệ và tinh thần dám nghĩ dám làm, Tân Kỳ có chút dao động. Nhưng cô chỉ được trao một cơ hội để đấu thầu. Nỗ lực cuối cùng cũng được đền đáp, Mẫn Tuệ cũng có thể vui hơn. Nhưng sau khi biết đối thủ của cuộc đấu thầu này là tập đoàn Quan Triều của Khải Nhượng, Mẫn Tuệ lại bắt đầu lo lắng. Cô luôn tự tin về sản phẩm của mình, nhưng Khải Nhượng làm mọi việc một cách vô đạo đức, mình cảm thấy vẫn nên đề phòng. Tân Kỳ đến bệnh viện Gia Nhân để nói chuyện đấu thầu với viện trưởng. Khi ra về, anh nhìn thấy một gia đình 3 người hạnh phúc. Ngọn lửa bên trong vừa tắt bỗng nhiên bùng cháy trở lại. Thế nên anh lấy cớ kiểm tra sức khỏe chỉ định như tác khám cho mình, và nhân cơ hội chế nhạo đối phương không đủ chuyên nghiệp. Toàn nghe xong thì thấy không vui, chú không được bắt nạt bố Châu, cháu không thích chú nữa. Dù chú có đẹp trai cỡ nào thì cũng không cho chú làm bố cháu. Tân Kỳ gặp người yêu cũ và gia đình 3 người thì nảy sinh ghen tuông, không thể bình tĩnh lại. Tại cuộc họp đấu thầu, anh cố tình nhắm vào sản phẩm của công ty Mẫn Tuệ. Nhưng Mẫn Tuệ nào có phải đậu vừa giang đánh bại quan điểm của đối phương bằng lý lẽ, làm anh không nói nên lời. Ban nãy cậu nói một câu thì anh ta hỏi lại 3 câu, hỏi toàn cái đâu, cố tình bắt bẻ à? Sau khi cuộc đấu thầu kết thúc, Tân Kỳ đi mua đồ tại cửa hàng tiện lợi gần bệnh viện. Tình cờ là mẹ con Mẫn Tuệ cũng đang ở đó. Khi Mẫn Tuệ ra ngoài để nghe điện thoại thì Toàn nhận ra Tân Kỳ, thế là cậu bé ra tay liền. Lại là cháu sao lại quánh chú hả? Vì chú bắt nạt bố Châu, chú là người xấu. Thấy Toàn vẫn tiếp tục tấn công, Tân Kỳ cũng nổi hứng chơi cùng. Sau một hồi nghịch ngợm, Toàn để lộ ra máy hỗ trợ tim sau phẫu thuật. Cậu bé bảo rằng mình là siêu nhân nên không thua được. Lúc này Tân Kỳ mới biết Toàn đã trải qua ca phẫu thuật tim. Sau khi hỏi thêm, anh biết Như Tắc không phải là bố ruột cậu bé. Kết hợp cả hai việc này thì một ý nghĩ táo bạo chợt nảy lên trong đầu anh. Thế là anh vội hỏi ngày sinh nhật của Toàn, không ngờ lại bị Mẫn Tuệ cắt ngang. Khi người yêu cũ vẫn còn hận mình thì cô sợ đối phương sẽ giành quyền nuôi con. Vì vậy cô đã cố gắng hết sức để che giấu ngày sinh nhật của con trai. Sau khi không nói lại Tân Kỳ, Mẫn Tuệ mới ở trước mặt con mà nói dối anh rằng còn nửa năm nữa mới đến sinh nhật 4 tuổi của Toàn. Sinh nhật của con là sinh nhật của con, nửa năm nữa mới tới mà con quên à? Mặc dù Tân Kỳ không tin lắm nhưng không làm được gì. Đồng thời anh cũng biết tung tích của chồng Mẫn Tuệ. Má mì nói bố đã đi đến một nơi rất xa, nhưng cháu biết điều đó có nghĩa là bố đã qua đời rồi. Người lớn các chú dỗ trẻ con thì có tâm một chút được không? Nói dối mà cũng không mới mẻ hơn gì cả. Ngày hôm sau, Mẫn Tuệ biết cuộc đấu thầu của công ty đã thất bại và cảm thấy khó hiểu. Đồng thời những lời buộc tội của sếp và sự hoài nghi của đồng nghiệp cũng làm cô bực mình. Thế là cô chạy đi tìm Tân Kỳ hỏi tại sao anh cứ nhắm vào mình thế. Sản phẩm của tập đoàn Quan Triều về cả độ chính xác và an toàn lâm sàng đều thua Summit. Nhưng kết quả đấu thầu ban đầu lại được bình chọn bởi lãnh đạo cấp cao của bệnh viện Gia Nhân. Không liên quan đến Tân Kỳ, trong lời nói anh đã nói Mẫn Tuệ nặng lời. Nhưng sau đó anh lại mời Khải Nhượng đi ăn tối, mục đích là để tìm hiểu manh mối về việc có ăn gian hay không. Mẫn Tuệ cũng có nghi ngờ tương tự trong quá trình theo đuôi viện trưởng. Mẫn Tuệ đã gặp phải Tân Kỳ. Cô làm gì vậy? Là anh à? Anh đến đây làm gì, liên quan gì đến cô? Lần khác trong quá trình theo dõi viện trưởng, Mẫn Tuệ suýt chút nữa bị bắt quả tang thì may Tân Kỳ ra tay cứu giúp. Cũng theo dõi Phổ Hoa à? Mặc dù Tân Kỳ không chịu thừa nhận, nhưng 2 lần gặp mặt đã làm Mẫn Tuệ nhận ra đối phương có cùng mục đích với mình. Vì thế nên cô đề nghị hợp tác cùng nhau tìm bằng chứng. Ngay khi cả hai chuẩn bị rời đi thì nhân viên mang chiếc áo sơ mi có dính son ra yêu cầu trả tiền. Tân Kỳ rất ra vẻ bắt Mẫn Tuệ trả. Mẫn Tuệ không nói lại được nên trong cơn tức giận cô đã mua cùng loại cùng size mỗi màu một chiếc. Tôi muốn tặng cho đứa em trai này. Khi HD nhìn thấy đống áo sơ mi và cả vết son kia thì cũng mừng thầm. Vì ông sếp ế của mình cũng chịu dính với gái rồi. Để phụ nữ nghiên cứu không phải là đang đùa sao? Lần đấu thầu sản phẩm của công ty không thành công là trưởng dự án Mẫn Tuệ bị đồng nghiệp chế giễu. Đối mặt với sự phân biệt đối xử và thù địch, Mẫn Tuệ lập tức đứng dậy phản bác, làm cho đối phương không nói nên lời. Nhưng chiến thắng bằng lời nói không bao giờ là chiến thắng. Mẫn Tuệ biết rằng mấu chốt nằm ở kết quả. Cô cũng ngang nhiên hất cà phê lên người đối phương khi anh ta có ý định nói điều cô. Để có được chứng cứ bệnh viện của bên A và đối thủ cạnh tranh cấu kết với nhau, Mẫn Tuệ hợp tác với Tân Kỳ, 2 người lần lượt hẹn riêng với vợ giám đốc bệnh viện Gia Nhân và Hy Nguyệt, giám đốc sản phẩm của tập đoàn Quan Triều.
Tận dụng khoảng cách thông tin giữa hai bên khiến Hy Nguyệt hiểu lầm, sau đó Mẫn Tuệ xin phép đi vệ sinh. Mặt khác, Tân Kỳ lấy cớ để quên điện thoại trên xe rồi hai người lần lượt rời đi. Nhưng có một chiếc điện thoại ở dưới bàn vẫn đang mở. Hy Nguyệt không biết mối quan hệ giữa Mẫn Tuệ và Tân Kỳ nên không hề nghi ngờ gì. Cô ta đã nhân lúc xung quanh không có ai gọi điện cho vợ của Phổ Hoa. Và phía bên kia Mẫn Tuệ và Tân Kỳ đang đứng cùng một chỗ nghe lén cuộc nói chuyện giữa họ. Dù Mẫn Tuệ có nói gì thì đều là đang gài bà, đặc biệt là về giao dịch giữa tôi và viện trưởng. Bài mưu tính kế một hồi cuối cùng cũng thu được bằng chứng. Tân Kỳ nhanh chóng thông báo cho kiểm toán nội bộ của công ty, tìm được ghi chép chuyển tiền giữa Hy Nguyệt và viện trưởng. Hợp đồng bệnh viện gia nhân lại về tay Mẫn Tuệ. Tào Mục tổ chức tiệc mừng hoành tráng mời đồng nghiệp trong bộ phận ăn mừng. Đồng thời các cổ đông lớn của bên A cũng được mời tới. Sao cậu lại mời anh ta tới làm gì? Sao thế giám đốc Mẫn không hoan nghênh tôi lắm nhỉ? Vì người yêu cũ có mặt ở đây nên bữa ăn này Mẫn Tuệ cảm thấy không thoải mái. Nhưng khi một đồng nghiệp nâng ly kính Tân Kỳ thì cô lại thấy lo. Vì dù sao thì anh cũng đã phẫu thuật tim nên uống nhiều không tốt cho sức khỏe. Vậy nên cứ khi nào có người đến mời rượu Tân Kỳ thì Mẫn Tuệ sẽ ngăn lại. Nhưng không ngờ hành động như vậy lại bị đối phương coi là giả vờ có ý tốt. Nhờ có men rượu, Mẫn Tuệ nói ra những ấm ức cất giấu trong lòng. Anh luôn nói tôi lừa anh, nhưng tôi làm vậy là để bảo vệ mạng sống của anh mà tôi chả nợ anh gì cả. Anh có biết vì sao không? Bởi vì năm đó anh nằm trên giường bệnh, khi ngay cả bác sĩ cũng không biết anh có thể chống chọi được đến bao giờ. Là tôi luôn ở bên cạnh anh. Ngày nào tôi cũng kể chuyện cho anh, tôi đọc nhật ký của tôi điền cho anh, tôi chỉ mong anh có thể gắng gượng được. Bố cháu và má mì bảo cháu đeo cái này, còn cứ lừa nói cháu là Iron Man toàn mắc bệnh tim bẩm sinh, nên bị các bạn cùng lớp trêu chọc dẫn đến chấn thương tâm lý. Tân Kỳ cũng có cùng trải nghiệm nên muốn giúp cậu bé. Anh đã tận tay vẽ một hình trái tim Iron Man, không chỉ tháo gỡ nút thắt trái tim của Toàn, mà còn làm các bạn nhỏ khác cũng hiếu kỳ, không còn xa lánh cậu bé nữa. Mẫn Tuệ xem video cô giáo gửi cuối cùng cũng nở được nụ cười, và nhân cơ hội báo cáo dữ liệu dự án để bày tỏ lòng biết ơn với Tân Kỳ. Tân Kỳ cũng nhân cơ hội này giải quyết ân oán với Mẫn Tuệ. 5 năm trước cô tính toán âm mưu cũng được hay, tình cờ cũng không sao. Ít ra thì trong vài lần tôi cảm thấy không thể chống đỡ được nữa thì cô đều cùng tôi vượt qua. Tôi chấp nhận lời xin lỗi của cô và cũng đồng ý buông bỏ quá khứ. Bắt đầu từ hôm nay những hận thù giữa hai ta sẽ không còn nữa. Có lẽ đây là cuộc hội ngộ và trút bỏ mối hận thù bằng một nụ cười. Như một khởi đầu mới, Tân Kỳ đã chuẩn bị mũ bảo hiểm Iron Man cho Toàn và mang đến trường mẫu giáo để chơi với cậu bé. Kết quả là Mẫn Tuệ nhận được tin từ bệnh viện. Cô vội vàng chạy đến mặt đầy lo lắng. Nhưng khi biết Toàn cần được truyền máu thì Tân Kỳ tình nguyện giúp. Anh thuộc nhóm máu O nên có thể hiến. Lần này Mẫn Tuệ càng rối hơn vì người thân trực hệ không thể truyền được máu. Đối mặt với sự nài nỉ của Tân Kỳ, Mẫn Tuệ chỉ có thể thú nhận. Tân Kỳ sửng sốt, sự nghi ngờ của anh đã được xác nhận. Nhưng thực tế thì Toàn chỉ vô tình bị ngã và chảy xước ra. Đến bệnh viện điều trị đơn giản là được. Tân Kỳ nhìn thấy tờ phiếu thanh toán ghi Toàn đã 4 tuổi. Sau khi kết hợp các thông tin trước đó thì anh đã có đáp án. Vậy nên anh mới nghĩ ra cách kia, buộc Mẫn Tuệ phải tự mình nói ra sự thật. Định cướp thằng bé đi sao? Đương nhiên là không rồi. Giờ thì Tân Kỳ vui ra mặt, biết mình có một cậu con trai ngoan ngoãn thì anh ăn nói xả lơ hơn. Tôi nói cậu nghe, huyết thống là một cái gì đó thực sự đặc biệt, cậu không có con trai làm sao hiểu được. Có phải Toàn giống tôi y như đúc không? Để được tiếp xúc nhiều hơn với con trai, Tân Kỳ liên hệ với luật sư và đưa ra quyết định. Mẫn Tuệ thậm chí không thể tin vào mắt mình. Chắc đợt này làm việc mệt quá, thêm lần nữa nào nhìn đủ chưa đủ rồi thì đi vứt rác đi. Sau 5 năm xa cách, Tân Kỳ phát hiện ra mình có một đứa con trai, nên đã công khai chuyển thẳng đến nhà Mẫn Tuệ ở. Hai bố con còn mặc đồ đôi. Tân Kỳ đắc ý ra mặt nhìn hai con gấu trúc giận dữ trên áo mà Mẫn Tuệ còn thấy bực mình thêm kéo Tân Kỳ đi. Nhưng Tân Kỳ kiên quyết tranh luận vì con không thể thiếu tình cha nên mẹ phải suy nghĩ cho cẩn thận. Vì sao Toàn lại đi khắp nơi gọi người khác là bố? Nghe đến đây thì Mẫn Tuệ rơi vào trầm tư. Sau một lúc cô đề nghị để lại quyền quyết định cho con trai. Kết quả là Toàn dứt khoát phản bội mẹ mình và thế là cặp đôi chia tay, giờ lại phải ở cùng một mái nhà. Nhưng điều kiện nghèo khó ở nhà Mẫn Tuệ làm Tân Kỳ cảm thấy rất khó chịu. Đồng thời Mẫn Tuệ cũng cảm thấy buồn gấp đôi vì trong nhà có thêm Tân Kỳ. Anh bị bệnh à? Tự dưng thủ lù ở đây cứ làm như chưa thấy bao giờ vậy. Ngoài ra ngay cả chế độ ăn uống của con trai và phương tiện đưa con đến trường thì Tân Kỳ cũng làm ý kiến. Hai người không thể tranh cãi nên cuối cùng Mẫn Tuệ đã nhượng bộ và bỏ cuộc. Nhưng cô không ngờ tới là sự nhượng bộ này được đổi lấy những bước đi dồn ép của đối phương. Tân Kỳ bị cảm lạnh vì hết nước nóng giữa chừng khi tắm. Thế nên anh quyết định thay đổi thiết bị phòng tắm, sau đó một máy pha cà phê được mang đến. Phòng trẻ em của Toàn cũng có diện mạo mới. Vì sự tự ý của anh, Mẫn Tuệ rất không hài lòng nên đã nổi trận lôi đình. Nhưng lại không được làm vậy trước mặt con nên đành giả vờ hòa thuận. Bố mẹ phải ngoan nhé, không được cãi nhau nữa biết chưa ạ? Biết rồi mà mẹ, biết rồi. Mâu thuẫn trong nhà tạm thời được giải quyết. Nhưng rắc rối trong công việc liên tục tái diễn. Trong lần họp ở tập đoàn Lam Điểu khi báo cáo tiến độ kiểm tra thử phần mềm, thì Mẫn Tuệ phát hiện mình cầm nhầm MacBook của Tân Kỳ. Hai người họ đều tỏ vẻ chột dạ như nhau làm đồng nghiệp khó hiểu. May mà Mẫn Tuệ nhớ được gần hết nội dung nên cứ thế phát biểu mà không cần PowerPoint. Điều này đã xua tan sự nghi ngờ của mọi người.
giúp hai người tiếp tục che giấu sự thật rằng họ đang sống cùng nhau. Sau đó Mẫn Tuệ lặng lẽ đến chỗ Tân Kỳ để đổi lại máy tính. Cô đi lại có thể phát ra tiếng động được không? Nhanh lên, xung quanh giờ không có ai, mau đổi lại máy đi. Ất Phong viện cớ để bảo cô trợ lý nhặt đồ giúp mình. Cô nhân viên không nghi ngờ gì lập tức cúi xuống tìm đồ. Nào ngờ Ất Phong lại nhân cơ hội này vừa trì hoãn thời gian vừa ngắm body của trợ lý. Anh ta làm đủ kiểu động tác tục tĩu bằng tay. Mẫn Tuệ thấy vậy thì ngay lập tức chặn tầm nhìn của đối phương và đưa ra lời cảnh cáo. Nhưng nào ngờ Ất Phong có lên bàn thờ ngắm gà khỏa thân cũng không chừa. Trong bữa tiệc tối cùng đồng nghiệp, anh ta cứ ép trợ lý mới phải uống rượu. Cô nàng không từ chối được nên đành phải uống. Sau đó anh ta cố tình để rượu đổ vào người cô rồi giả vờ lấy lý do lau giúp để động chạm vào người trợ lý. Mẫn Tuệ phát hiện ra nên đã chạy đến ngăn lại. Giám đốc Đinh uống say quá rồi nhỉ? Nhân lúc tôi còn cho anh chút thể diện thì mau cút đi. Ất Phong hất tay Mẫn Tuệ ra và nói cô là người giả vờ tiết hạnh trước mặt mọi người, nhưng bên ngoài lại ăn chơi để rồi có đứa con hoang 4 tuổi. Thật là tình cờ Tân Kỳ vừa mới từ phòng riêng đi ra thì nghe thấy Khải Nhượng mời anh bàn chuyện hợp tác và xin lỗi việc hối lộ viện trưởng trước đó, đổ hết trách nhiệm cho Hy Nguyệt. Hai người họ bước ra sau khi nói chuyện xong và đã nhìn thấy cảnh xung đột của hai người kia. Tân Kỳ nghe xong thì tiết canh dồn lên não, lập tức đấm thật mạnh vào mặt Ất Phong. Việc này khiến mọi người đều hoang mang, và Ất Phong phát hiện ra người đấm mình chính là Tân Kỳ thì không dám ho he gì thêm, vì dù sao thì đối phương chính là CEO của công ty đối tác. Anh ta chỉ đành nhận thua. Mẫn Tuệ đuổi theo Tân Kỳ ra ngoài để nói lời cảm ơn nhưng lại bị anh trách mắng. Đây là cách cô chăm sóc rất tốt cho Toàn Toàn mà cô nói đấy hả? Để nó bị người khác nói là con hoang không có bố. Mẫn Tuệ lập tức xin lỗi, thái độ rất chân thành. Tân Kỳ ngạc nhiên lập tức thay đổi thái độ nói không phải lỗi của cô. Nhưng vào lúc này Mẫn Tuệ chợt nghe thấy có tiếng Tào Mục đang gọi mình. Thế là cô nhanh chóng kéo Tân Kỳ đi trốn vì không muốn người khác biết mối quan hệ của cô với Tân Kỳ. Đợi Tào Mục rời đi thì hai người mới thở phào nhẹ nhõm. Lúc nãy là do tình thế ép buộc, tôi không cố ý. Ngày hôm sau Ất Phong đi làm với khuôn mặt bị thương, sau đó lại cố tình gây sự mắng trợ lý Mỹ Mỹ. Mẫn Tuệ tức giận dùng chuyên môn của mình tạo ra một đường link có ảnh nóng bỏng rồi gửi cho anh ta. Ất Phong háo hức ấn vào xem thì ngay lập tức bị mắc câu háo sắc, bàn tay hư hỏng, biến thái lưu manh. Nhờ chuyện với Mẫn Tuệ hôm qua mà Tân Kỳ hôm nay cảm thấy cực kỳ vui vẻ. Khi ăn chiếc bánh kem do người yêu cũ tặng, anh bất giác nở một nụ cười ngây ngô. Rõ ràng là trong đầu anh đang có những suy nghĩ hoang đường, nhưng lại lấy cớ con trai để chuyển đến ở nhà Mẫn Tuệ. Hơn nữa do thói quen sinh hoạt và quan niệm nuôi dạy con cái nên hai người thường xuyên xảy ra tranh cãi. Cả hai không chịu nhượng bộ nhau. Thấy bố mẹ như vậy thì Toàn Toàn chỉ biết lắc đầu và kêu dừng lại. Nhìn Tân Kỳ suốt ngày chơi đùa với con trai, Mẫn Tuệ rất không hài lòng. Trong lòng cô chỉ nghĩ làm thế nào để có thể thoát khỏi anh. Nếu cậu phải chịu đựng sự ấm ức và phải đối mặt với người cậu rất ghét mỗi ngày thì cậu có muốn không? Làm gì có ai thần kinh thế đâu. Mẫn Tuệ hiểu nên quyết định đuổi Tân Kỳ về. Sau khi Toàn Toàn ngủ say, Mẫn Tuệ đi ra nói chuyện nghiêm túc với Tân Kỳ, hỏi anh muốn thế nào thì mới chịu chuyển đi. Tân Kỳ nói anh chỉ có một điều kiện, nếu Mẫn Tuệ bằng lòng để Toàn Toàn sống ở nhà anh thì anh sẽ rời đi ngay lập tức. Đương nhiên là Mẫn Tuệ từ chối. Tại sao anh cứ nằng nặc ở nhà tôi thế? Tôi ở đây là vì Toàn Toàn. Chả nhẽ cô lại nghĩ tôi ở đây là vì cô à? Làm gì có chuyện đó. Hai người họ phủ nhận tình cảm bên trong bằng lời nói của mình và cố gắng hết sức để vạch ranh giới. Tân Kỳ nói rằng anh sẽ không sống ở đây mãi mà chỉ muốn dành nhiều thời gian hơn cho con trai. Vì dù sao thì nơi này anh cũng không thể sống lâu được. Mẫn Tuệ lại hiểu ra ngay. Hôm sau cô định bắt taxi để đưa Toàn Toàn đi học. Và cô cũng bảo từ hôm nay trở đi sẽ không đi ké xe của Tân Kỳ nữa. Nhưng là một thằng đàn ông, Tân Kỳ rất hiểu suy nghĩ của con trai mình. Lần trước Tiểu Mỹ nói xe của bố rất ngầu phải không? Vậy thì hôm nay sau khi học về thì chúng ta đưa cô bé đi hóng gió cùng nhé. Thế là Tân Kỳ đắc ý đưa con trai đi. Mẫn Tuệ bị bỏ lại một mình hoang mang cực độ. Nhưng chớp mắt đã đến lúc phải tan sở. Tân Kỳ đã đặc biệt đi đường vòng đến công ty Mẫn Tuệ để đón cô. Lúc đầu Mẫn Tuệ không muốn lên nhưng cứ đứng như vậy để ai thấy cũng kỳ. Ất Phong cách đó không xa nhìn thấy Mẫn Tuệ lên xe sang thì rất ngạc nhiên. Tài xế rẽ ngoặt ở góc đường, Mẫn Tuệ không ngồi vững ngã vào người Tân Kỳ. Kết quả là Ất Phong đã giơ máy lên chụp lia lịa. Anh ta không nhìn rõ danh tính của người đàn ông ngồi trong xe nên chắc chắn sẽ lại đơm đặt. Mẫn Tuệ vừa đến công ty thì nghe thấy đồng nghiệp bàn tán xôn xao. Thì ra cô đã trở thành nữ chính của vụ xì căng đan. Nhìn những tin đồn trên mạng, Mẫn Tuệ lập tức dùng kỹ năng chuyên môn để tìm ra IP của người tung tin đồn. Cô nhanh chóng khoanh vùng được một tiểu khu gần đây. Ất Phong, giám đốc bộ phận N số 1 vừa khéo sống ở khu đó. Kết hợp với các chuyện trước đây thì Mẫn Tuệ có thể chắc chắn rằng Ất Phong đã làm chuyện đó. Cùng lúc đó Tân Kỳ cũng tình cờ nghe được một nhóm nhân viên nói đến tin đồn này. Anh không hề hay biết người đàn ông trong tin đồn chính là mình nên đột nhiên cảm thấy tức giận. Tân Kỳ đùng đùng lửa giận chạy đến văn phòng Mẫn Tuệ và đuổi hai người không liên quan ra. Sau đó anh bắt đầu chỉ trích cô. Tôi không có quyền can thiệp vào đời sống riêng tư của cô. Nhưng ít nhất nếu cô vẫn nhớ mình là một người mẹ thì hãy biết suy nghĩ cho Toàn Toàn. Cô tốt nhất là đừng làm ra những chuyện quá đáng. Tôi không muốn biết cũng không quan tâm cô lại dây dưa với tên đàn ông nào. Nghe đến đây Mẫn Tuệ tức đến điên người. Cô lấy điện thoại ra và cho Tân Kỳ xem ảnh tin đồn. Xem xong thì ối giời ơi, nam chính là mình chứ còn ai.
Mẫn Tuệ không muốn chịu thiệt thòi nên đã đến văn phòng tổng giám đốc để đòi lại công bằng và hợp tác với Tào Mục để trộm điện thoại của Ất Phong. Buộc anh ta phải thừa nhận rằng mình đã nói dối. Đồng thời Mẫn Tuệ yêu cầu đối phương làm rõ vụ tin đồn và công khai xin lỗi. Nếu không thì cô sẽ từ chức và rời khỏi công ty. Tào Mục nghe xong thì lập tức lo lắng chạy theo Mẫn Tuệ để hỏi. Mẫn Tuệ nói cô sẽ không rời đi, nếu có đi thì là Ất Phong. Tào Mục lúc này mới ngộ ra ai bảo bây giờ mình thành người có năng lực cạnh tranh cốt lõi của Bách An chứ. Dự án MIT quan trọng nhất của công ty là công trình nghiên cứu và phát triển của cô. Người liên lạc với đối tác cũng là cô, vậy nên Mẫn Tuệ rất tự tin. Nhưng điều cô không biết là Ất Phong đang lên kế hoạch với tổng giám đốc nhân cơ hội này đá Mẫn Tuệ đi. Anh ấy nói rằng MIT đã được phát triển, tất cả những gì cần làm trong tương lai là vận hành và bảo trì. Chuyện này Ất Phong làm được, anh ta tình nguyện đến gặp Tân Kỳ để bàn việc thay đổi người phụ trách. Kết quả là Tân Kỳ đã đưa anh ta vào bãi để xe của tôi vừa mới mua đấy, anh nhìn xem. Đẹp lắm, anh nhìn kỹ hơn xem. Ất Phong lại gần xem thì cảm thấy như thể mình đã thấy trước đây, càng nhìn càng thấy hoảng sợ. Trong đầu hiện lên một hình ảnh thôi, xong tự dưng biến bản thân thành kẻ ngốc. Đứng trước sự uy hiếp của Tân Kỳ, anh ta rụt rè đồng ý với yêu cầu phải xin lỗi và đính chính lại tin đồn. Sau đó Mẫn Tuệ đã nhìn thấy bài viết xin lỗi trên mạng. Cô về nhà và vui vẻ nói với Tân Kỳ rằng mình rất biết ơn vì Tào Mục đã ủng hộ mình và cũng cảm ơn các đồng nghiệp đã đồng lòng tin tưởng. Nhưng chỉ có Tân Kỳ là bị bỏ quên, nó làm anh không vui tẹo nào. Vì vấn đề này được giải quyết thỏa đáng đều là nhờ công của anh cả. Toàn đang xem phim thì thấy có hai người giống bố mẹ mình đang anh em thắm thiết. Tân Kỳ chú này trông giống bố thế chả giống tí nào. Toàn mất vui nên bảo bố mẹ kể chuyện cho mình nghe. Vì bây giờ hai người không có danh phận gì nên Mẫn Tuệ ngại không chịu ngủ chung giường với Tân Kỳ. Nhưng khả năng ăn vạ của trẻ con đúng là không đùa được. Có từ chối cỡ nào thì cuối cùng cũng phải theo thôi, thế là hai người chia nhau kể mỗi thằng một câu. Mãi mới dỗ được con ngủ thì hai người thấy tay mình bị nó ôm chặt cứng. Hết cách họ chỉ đành nằm nguyên như vậy đến sáng. Không ngờ sáng hôm sau thì cảnh tượng trên giường lại thành ra thế này. Mẫn Tuệ thức dậy đầu tiên thì thấy gì đó lạ lạ, không ngờ lúc này Tân Kỳ cũng đã tỉnh. Mẫn Tuệ đành dùng chiêu chỉ cần mình không ngại thì người ngại sẽ là người khác. Thế là cô vội vàng giả vờ ngủ nhưng cuối cùng lại bị con trai vạch trần. Dậy đi mẹ ơi, dậy đi nhanh lên nào, xin đấy đừng có tỉnh, bố nhìn xem Mẫn Tuệ dậy rồi. Mắt với miệng của mẹ đang cử động kìa, ông cụ non ơi, con thông minh quá rồi đấy. Vì sự lanh trí của con trai nên Mẫn Tuệ chỉ có thể giả vờ mở mắt. Hai người lập tức hiểu ý tránh nói chuyện về vấn đề này. Nhưng vào lúc này thì chuông cửa reo đột ngột, Tân Kỳ rất tự nhiên mà đi ra mở cửa. Nhưng rồi chuyện hai người ở chung đã bị Như Tắc phát hiện. Mẫn Tuệ rất lo lắng vội vàng kéo Như Tắc đi nơi khác để giải thích. Nhưng Tân Kỳ thì ở nhà suy đoán xem họ đang nói gì. Thế nên anh chuyển hướng sang hỏi dò con trai về tình địch. Không ngờ Toàn không chịu nể mặt mà nhất quyết không chịu nói. Mẫn Tuệ kể cho Như Tắc nghe về quá khứ của cô với Tân Kỳ. Và bây giờ mối quan hệ của họ chỉ đơn giản là phụ huynh của Toàn. Cũng giống như những bậc cha mẹ chia tay khác. Chờ một thời gian để con trai làm quen với Tân Kỳ rồi sẽ để anh dọn đi. Như Tắc hứa sẽ giữ bí mật chuyện này. Sau khi Mẫn Tuệ quay lại thì rất không hài lòng. Khí chua chưa lên men tràn ngập căn phòng với hương thơm, Tân Kỳ đang ghen. 27 phút 36 giây, hai người nói chuyện gì mà lâu thế, giỏi lắm anh trai, thời gian chính xác đến từng giây. Buổi tối Như Tắc đặc biệt đến nhà Mẫn Tuệ lấy danh nghĩa là làm sườn cho Toàn. Bởi vì Toàn đã mấy ngày rồi chưa được ăn món này. Có vẻ như anh rất quen thuộc với vị trí đặt các dụng cụ nhà bếp ở đây. Tân Kỳ biết trước kia đối phương thường xuyên tới đây. Vì vậy khi Mẫn Tuệ đi nghe điện thoại thì anh bắt đầu solo võ mồm với Như Tắc. Nào sếp Tân, nếm thử cá nấu dưa chua tôi làm đi, chắc là hợp với khẩu vị anh lắm. Vừa chua vừa có rau vừa dư thừa, anh cũng vất vả rồi. Thử món khoai lang anh tự làm để bồi bổ đi, vừa mềm vừa dính vừa dai như đỉa. Mẫn Tuệ chuẩn bị bữa cơm Tây thịnh soạn cho Tân Kỳ. Tân Kỳ đương nhiên hiểu chắc hẳn có chuyện nên mới bày trò thế này. Thế là anh hỏi luôn, nói đi cô đã hạ độc vào món nào. Mẫn Tuệ lau mồ hôi sau gáy, hơi ngại khi nói mục đích của mình. Hóa ra là vào ban ngày tổng giám đốc Hà bảo cô tạm dừng phát triển phần mềm mô hình AI về team. Nguyên nhân là dự án này cần đầu tư rất nhiều. Lợi nhuận trước mắt của công ty sẽ không được phục hồi nếu chu kỳ dài. Mẫn Tuệ rất không hài lòng, lúc đầu đối phương đã hứa khi dự án MIT bước vào giai đoạn lâm sàng thì sẽ để cô tiếp tục phát triển phần mềm. Bây giờ ông ta rút lại lời nói của mình, đúng là vô liêm sỉ. Nhưng đối phương chỉ thích chơi khăm, đưa cho Mẫn Tuệ hai lựa chọn. Một là tiếp quản sự phát triển của dự án máy hút mỡ không xâm lấn để giúp công ty kiếm được tiền trước. Hai là thu hút đầu tư để tự mình làm dự án MIT. Tóm lại thì cũng chỉ chốt một câu, công ty bây giờ không có tiền. Sau khi phó giám đốc Tào Mục cố gắng thuyết phục ông ta nhưng không có kết quả, thì cổ vũ Mẫn Tuệ đi năn nỉ Tân Kỳ đầu tư, ý cô là tôi có mắt nhìn với tiềm lực sao. Đương nhiên rồi, Mẫn Tuệ đã nói tất cả những điều tốt để nịnh Tân Kỳ lên tận trời. Mặc dù trước đây anh đã từng làm việc với tập đoàn Quan Triều của Khải Nhượng, gần như sắp ký được hợp đồng, một khi hợp đồng được ký kết thì tiền của anh sẽ bị giàn trải. Nhưng lòng Tân Kỳ vẫn sẵn sàng cho Mẫn Tuệ một cơ hội. Suy cho cùng con đường theo đuổi vợ còn dài, không bỏ ra thì làm sao mà có được. Từ góc nhìn của tập đoàn Lam Điểu, hỗ trợ các chương trình sàng lọc ung thư sẽ mang lại lợi nhuận cao hơn. Và chu kỳ phát triển của chúng chỉ có 1 năm rưỡi, dự án MIT của Mẫn Tuệ kéo dài 2 năm rưỡi.
Tân Kỳ cũng cần giải thích với cổ đông, vì vậy Mẫn Tuệ phải viết ra được một kế hoạch khả thi, có thể hoàn thành dự án trong 2 năm trong vòng 2 tuần. Nếu không anh chỉ có thể chọn theo định hướng của công ty. Mẫn Tuệ bắt đầu làm thêm ngày đêm. Như Tắc biết được Mẫn Tuệ đang làm thêm giờ nên đã đến chăm Toàn Toàn. Dù sao thì khi đối mặt với một đối thủ mạnh cũng cần giành được sự thiên vị của con trẻ. Như vậy thì việc theo đuổi mẹ cậu bé cũng nhanh hơn bình thường. Quan trọng hơn, nó còn có thể khiến tình địch tức nổ khói. Tại sao lại không làm tôi chuyển đến đây là vì Toàn Toàn? Vậy việc tôi có tình cảm với Mẫn Tuệ hay không thì anh làm gì có tư cách để hỏi. Cô ấy là mẹ của con tôi, cô ấy cũng chỉ là mẹ của con anh thôi. Tân Kỳ tức đến nổ đom đóm mắt nhưng anh vẫn quan tâm sâu sắc đến Mẫn Tuệ. Để hoàn thành kế hoạch cải tạo dự án trong vòng 2 tuần, Mẫn Tuệ và các đồng nghiệp phải làm thêm ngày đêm khuya mới về đến nhà. Lấy cớ vì con trai, Tân Kỳ vẫn nhất quyết ở lại nhà. Mẫn Tuệ thấy cô làm việc vất vả thì cũng thấy đau lòng. Thế là anh đã giúp cô tìm được thông tin liên quan để tham khảo. Đồng thời anh cũng giải thích cho đối phương những khía cạnh sâu xa của nó. Người ta nói đàn ông lúc tập trung là quyến rũ nhất. Mẫn Tuệ bây giờ cũng cảm nhận được điều đó. Nhưng nghĩ đến việc hai người chẳng còn liên quan gì đến nhau, cô lại đập vào đầu cho tỉnh mộng. Thời gian trôi qua từng ngày, trước khi kết thúc thời hạn Mẫn Tuệ cuối cùng cũng hoàn thành bản kế hoạch. Phó giám đốc công ty là Tào Mục rất vui mừng, thế nên đã mời Mẫn Tuệ đi uống để ăn mừng. Sau đó Mẫn Tuệ uống say ngoác cần câu về đến nhà rồi mà vẫn thấy khó chịu bụng. Tân Kỳ chăm sóc cô tận tình. Trong lúc mê man, Mẫn Tuệ nhớ lại chuyện xưa. Và sau đó thì Tân Kỳ ngơ ngàng chả hiểu gì, chạy là thượng sách. Ngày hôm sau tỉnh lại, Mẫn Tuệ nhớ đến chuyện tối qua thì tự trấn an mình rằng đó chỉ là mơ. Nhưng Tân Kỳ đã giúp cô chuẩn bị nước mật ong để lót dạ dày. Anh cũng nói thêm một câu, lần nào say cũng như vậy hết à? Mẫn Tuệ suýt sặc vì hoang mang khẩn trương hỏi liệu mình có làm gì quá nữa không. Câu này đã làm Tân Kỳ phun nước vào thẳng máy tính. Máy tính của anh cũng khá đắt đấy nhỉ, của cô đấy. Mẫn Tuệ gần như phát điên, rất may là không có chuyện gì nghiêm trọng xảy ra. Nếu không dữ liệu trong máy tính sẽ bị mất. Tân Kỳ nhìn thấy bản kế hoạch và quyết định đầu tư vào phần mềm mô hình hóa trái tim AI. Đối với các hạng mục xét nghiệm ung thư được lên lịch ban đầu thì anh từ chối không chút do dự. Sau khi nhận được hợp đồng dự án, Tào Mục đề nghị Mẫn Tuệ nghỉ 1 ngày. Thì dù sao thì cô cũng đã cật lực làm 14 ngày liên tiếp, đã đến lúc ra ngoài chơi với Toàn Toàn rồi. Tân Kỳ nhận được cuộc gọi từ Toàn Toàn và biết hai mẹ con đang ở khu vui chơi, thế là anh lao thẳng đến đó. Nhân tiện thì anh đã giúp Mẫn Tuệ giải quyết một vấn đề chỉ có anh là biết diễn ngầu. Cả ba người họ dành cả ngày để chơi ở công viên giải trí, không khác gì một gia đình hạnh phúc. Cô gái tên Tử Châu này đã yêu từ cái nhìn đầu tiên với bác sĩ lạnh lùng như Tắc. Khó khăn lắm cô nàng mới xin được số điện thoại của anh. Trong lòng đang nghĩ sẽ có một khởi đầu tốt đẹp, nhưng nào ngờ đối phương lại thờ ơ, thậm chí còn chặn cô. Điều này càng khơi dậy tinh thần tấn công của cô hơn nữa. Là con gái của chủ nhiệm ngoại khoa tim mạch, nên Tử Châu cơ cấu xin làm tình nguyện viên của bệnh viện. Với sự giúp đỡ của bác sĩ khác thì cô đã bắt được Như Tắc xin lỗi vì đã chặn mình. Và lấy cớ hôm nay là sinh nhật của bố nên rủ anh đi chọn quà cùng. Hết cách Như Tắc chỉ có thể đồng ý. Thế nào tôi là trợ thủ đắc lực đó, ơn lớn không biết cảm ơn thế nào. Hai người đến trung tâm thương mại, lúc này Như Tắc mới nhận ra mình đã bị lừa. Đây không phải là mua quà cho chủ nhiệm mà là đứng xem buổi trình diễn thời trang của Tử Châu. Lúc đi về, Như Tắc nhìn mãi vào một đôi giày cao gót. Tử Châu rất hạnh phúc vì size giày anh bảo nhân viên lấy trùng khớp với size của cô. Nhưng hóa ra không phải tặng cho Tử Châu. Trong mắt Tử Châu anh là một bác sĩ lạnh lùng, nhưng thật ra anh lại là người hàng xóm ấm áp của nhà người khác. Khi anh quay về khu mình ở thì tình cờ gặp gia đình Mẫn Tuệ đang đi công viên giải trí về. Thấy gia đình họ thân thiết hạnh phúc, Như Tắc sửng sốt. Sau khi bình tĩnh lại thì anh cũng đưa đôi giày cho Mẫn Tuệ. Là bố ruột của con trai Mẫn Tuệ, Tân Kỳ nhìn thấy cô nhận quà từ người khác thì cực kỳ không vui. Đặc biệt là khi Mẫn Tuệ về nhà và mở hộp quà ra thì anh càng tò mò hơn. Mọi suy nghĩ của anh đều hướng về Mẫn Tuệ. Thấy Mẫn Tuệ lật đi lật lại đôi giày như thể đang nâng niu thứ gì đó chân quý, Tân Kỳ tức ra mặt, thế là anh nhân cơ hội này chê cô không có gu thực sự hợp với Như Tắc. Lúc đó Mẫn Tuệ cũng không vui nữa rồi, thích làm tổn thương nhau chứ gì ai sợ ai nào. Mẫn Tuệ lập tức xỏ giày vào hết lời khen ngợi, ui cha vừa chân quá nè. Giày đẹp thế này thì phải cất giữ cẩn thận mới được. Tiếng nghe cũng dễ chịu quá, đừng lau cho con nữa, đừng. Trường mẫu giáo đang tổ chức hoạt động bố mẹ và con cái. Toàn Toàn rất muốn bố mẹ tham dự cùng mình. Vì những đứa trẻ khác đều có bố mẹ đi cùng nên Mẫn Tuệ suy nghĩ một hồi, rồi ngập ngừng hỏi Tân Kỳ có rảnh không. Nhưng anh nói mình sẽ đi công tác nước ngoài trong vài ngày tới. Hóa ra dự án mô hình tim trí tuệ nhân tạo mà công ty Tân Kỳ quyết định đầu tư trước đây đã vấp phải sự nghi ngờ của cổ đông. Vậy nên Tân Kỳ cần thuyết phục họ để dự án có thể tiếp tục phát triển. Mẫn Tuệ không muốn khiến đối phương rơi vào tình thế khó xử, nên đã giấu hoạt động ở trường mẫu giáo. Trước khi rời đi, Tân Kỳ và Hát đi đến trung tâm mua sắm. Anh muốn chọn một đôi giày thật đẹp tặng cho Mẫn Tuệ để phản công chống lại tình địch Như Tắc. Nhưng khi tặng thì anh lại nói phét là bạn mình tặng không đi được nên nhường cho Mẫn Tuệ. Điều này khiến Mẫn Tuệ rất nghi ngờ. Người muốn nịnh anh sao lại đi mua giày nữ làm gì, đưa thì cô cứ cầm lấy đi. Chắc chắn đẹp hơn đôi của ai đó chọn. Mẫn Tuệ muốn từ chối nhưng không thể từ chối. Tân Kỳ ân cần đeo lên cho cô, còn cô thì tận hưởng sự phục vụ chu đáo của anh, trong lòng có chút rung động.
Thấy chột dạ, Mẫn Tuệ lấy cớ phải đi làm để chuồn lẻ. Nhưng khi đi mua sắm với Tào Mục được cô nàng khen giày đẹp thì Mẫn Tuệ lại thấy vui. Cô đã mua rất nhiều nguyên liệu để làm bánh, mục đích là để mang đến hoạt động ngoại khóa ở trường mẫu giáo. Nhưng tiếc là cô không có khả năng làm bánh, vừa mới bắt tay vào đã loạn hết lên. Toàn cầm điện thoại lên rồi gửi ảnh cho bố. Mẹ đang rất nghiêm túc làm bánh nhưng con nghĩ mẹ không làm nổi đâu. Quả nhiên một lúc sau ngôi nhà đã ngập trong khói, người ngoài không biết rõ còn tưởng nhà cháy. Cho đến khi nhìn thấy chiếc bánh đen ngòm thì Như Tắc mới tin không cần thiết phải gọi cứu hỏa. Sau khi được anh thị phạm thì Mẫn Tuệ cuối cùng cũng thành thạo hơn. Hai người trò chuyện về Tân Kỳ. Như Tắc lo lắng mối quan hệ cũ của hai người sẽ nhen nhóm lại. Nhưng tin vui là Mẫn Tuệ không có ý định tái hợp. Như Tắc rất vui vẻ nhưng không ngờ rằng ngày hôm sau khiến anh lại thất vọng. Bởi vì trong hoạt động này Mẫn Tuệ mang chiếc bánh cô ấy tự làm tới, muốn con trai chia sẻ với các bạn cùng lớp, không ngờ lũ trẻ nhìn thấy lại lắc đầu. Đúng lúc này thì Tân Kỳ xuất hiện mang theo cả đồ làm bánh, thu hút sự chú ý của đám trẻ. Điều này cũng làm cho Toàn được quý hơn. Một lát sau bánh của Tân Kỳ đã ra lò rồi và nhận được lời khen từ lũ trẻ. Ba người hào hứng tương tác, còn Như Tắc đến muộn đã nhìn thấy cảnh tượng này rồi âm thầm rời đi. Tôi muốn cảm ơn anh đã làm tôi không hối hận khi để Toàn nhận anh. Hoạt động gia đình ở trường mẫu giáo đã gắn kết tình cảm của nhà Mẫn Tuệ. Tân Kỳ đã đặc biệt bay về sớm để tham gia cùng con trai. Là một người mẹ, Mẫn Tuệ rất biết ơn. Thái độ không quay lại với nhau cũng thay đổi từng chút một. Kể cả khi đi làm vẫn giữ vẻ mặt vui vẻ và bị Tào Mục nhìn thấu trong nháy mắt. Nói thật đi, có tiến triển mới chứ gì. Nhẫn Tuệ kể lại toàn bộ câu chuyện. Khi biết Tân Kỳ là bố của Toàn, Tào Mục ngơ ngàng, đây không phải là một cảnh trong một bộ phim thần tượng sao? Ông trời đã định trời sinh một cặp là bạn thân. Tào Mục khuyên cô đừng nên sống trong bóng tối của quá khứ. Hạnh phúc bây giờ chỉ cần có cảm xúc thì những thứ khác không quan trọng nữa. Mẫn Tuệ hiểu và quyết định về sau nếu biết được lòng mình thế nào thì cô sẽ không trốn tránh nữa. Nhưng không lâu sau khi hai người chuẩn bị ngọt ngào thì cô lại tránh né. Chuyện là thế này, dự án MIT có nguy cơ bị dừng lại. Mẫn Tuệ cần cho ra mắt mô hình trí tuệ nhân tạo càng sớm càng tốt. Trong điều trị bệnh tim, đặc biệt là hiệu quả ứng dụng trong lĩnh vực phẫu thuật. Để thuyết phục các cổ đông khác của công ty nên gần đây cô đều phải làm thêm giờ mỗi ngày. Tân Kỳ cảm thấy Mẫn Tuệ làm việc vất vả thì giao con cho Hát đi. Còn mình thì chạy đi giúp nàng trong khả năng của mình. Mẫn Tuệ đang định in tài liệu mang về nhà từ từ kiểm tra. Tình cờ Tân Kỳ cũng đi đến lấy giấy tờ. Và thế là khoảng cách siêu gần này làm hai người đưa mắt nhìn nhau. Đèn cũng đột nhiên tắt đúng lúc này vừa sinh. Nhìn vào đôi má ửng hồng của Mẫn Tuệ, Tân Kỳ không kìm được lòng. Khi anh chuẩn bị tấn công thì đột nhiên một ánh sáng chiếu vào mặt. Bảo vệ công ty đột nhiên đi vào làm cho cả hai đều thấy xấu hổ. Mẫn Tuệ giải thích không được nên đành chuồn luôn. Nhưng Tân Kỳ dù không được hôn nàng thì cũng thấy vui. Ngày hôm sau Tào Mục nhận được lời mời hẹn hò, cứ ngỡ sẽ được tỏ tình ngọt ngào nên cô hào hứng lắm. Thế là cô lập tức tạm biệt bạn thân Mẫn Tuệ. Nhưng nào ngờ đã không được tỏ tình thì chớ lại còn phải nhìn người ta tỏ tình nhau. Tào Mục tức giận đến mức miệng gần như phát nổ. Nhưng là bạn trai của cô mà Gia Tuấn không nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Anh chàng vẫn đưa bạn gái đi xem phim. Thế nhưng vào lúc bộ phim kết thúc thì chuyện ngoài ý muốn xảy ra. Có một anh bạn của tôi muốn thể hiện tình yêu với cô gái của mình trước sự chứng kiến của mọi người. Tào Mục lúc này rất hào hứng nhìn bạn trai với ánh mắt trìu mến. Không ngờ sự mong đợi của cô lại một lần nữa thất vọng. Người được tỏ tình không phải cô mà là người khác. Tào Mục suýt thì phát điên vì phải ăn cơm chó nãy giờ. Về đến nhà, Tào Mục gọi điện cho bạn thân để kể khổ. Nhưng Mẫn Tuệ người bận rộn với công việc nên không có nhiều thời gian để nghe. Sau một hồi nói chuyện ngắn gọn thì hai người cúp máy. Cô cần một bệnh án đặc biệt để làm mẫu cho dự án nhưng tìm cả mấy ngày mà vẫn chưa ưng. Vì vậy nên Tân Kỳ đã đưa bệnh án của mình cho cô. Nhưng đồng thời anh cũng yêu cầu không được truyền ra ngoài. Để người khác biết CEO tập đoàn Lam Điểu từng mắc bệnh tim nặng thì giá cổ phiếu của công ty sẽ biến động. Mẫn Tuệ khá cảm động. Ngày hôm sau cô đi cùng Tân Kỳ đến bệnh viện để khám sức khỏe. Nhưng khi vừa ra ngoài đi vào thì lại thấy cảnh này. Ôi mẹ ơi, sao thế, cứ làm như chưa thấy bao giờ vậy. Chủ yếu là vì chả có gì để nhìn cả, miệng thì nói thế nhưng nhớ ra ban nãy vẫn chưa nhìn rõ. Mẫn Tuệ cảm thấy có chút tiếc nuối. Sau khi hoàn thành việc kiểm tra thấy Mẫn Tuệ trò chuyện với Như Tắc thì Tân Kỳ thấy rất không vui. Giả vờ tỏ ra mình đang đau đầu và cần một chút yên tĩnh. Anh định đuổi Như Tắc đi và nói nếu được Mẫn Tuệ xoa bóp thái dương cho thì sẽ đỡ hơn. Không ngờ Mẫn Tuệ lại bỏ đi cùng Như Tắc để lại cho anh một không gian yên tĩnh tuyệt đối. Tân Kỳ lần này tức điên lên nhưng hóa ra Mẫn Tuệ lại đi mua sô cô la muốn Tân Kỳ ăn chút gì ngọt ngọt. Tân Kỳ nóng lòng chờ đợi đã chạy ra ngoài tìm cô. Nhưng không ngờ phát hiện ra Như Tắc từ chối việc Tử Châu theo đuổi. Và nguyên nhân là vì anh đã có người trong lòng rồi. Sau khi nhìn thấy Tân Kỳ, Như Tắc thẳng thắn nói mình đã thích Mẫn Tuệ từ 4 năm trước rồi. Một ngày nào đó cô chắc chắn sẽ nhìn thấy được ưu điểm của anh. Tân Kỳ vặn lại rằng tôi thấy cô gái vừa rồi đi qua cũng rất xinh mà. Anh sẽ vì cô ấy đối xử tốt với anh mà thích cô ấy không? Tân Kỳ tung một đòn tấn công cực mạnh rồi dương dương tự đắc đi về phòng. Nhưng khi về lại thấy Mẫn Tuệ đang nằm trên ghế sofa ngủ thiếp đi. Vẻ ngoài yên bình của đối phương đã mê hoặc anh. Vì vậy nên anh vừa ăn sô cô la vừa ngồi ngắm nàng. Nhưng hóa ra Mẫn Tuệ đã tỉnh rồi cứ giả vờ ngủ vì ngại. Thấy cô thỉnh thoảng lại hé mắt ra nhìn thì Tân Kỳ suýt cười thành tiếng.
Mẫn Tuệ không thể giả vờ nữa mà chỉ có thể ngồi dậy trò chuyện với anh. Mẫn Tuệ kể lại cuộc gặp gỡ ngắn ngủi của cô với Tô Điền. Từ giây phút này thì cả hai đã hoàn toàn buông bỏ được hận thù. Chưa bao giờ nghĩ sẽ có một ngày chúng ta có thể bình tĩnh nói chuyện về Tô Điền. Trong thang máy chật chội có một người đàn ông đưa bàn tay bẩn thỉu ra định giở trò đồi bại. Đúng lúc mọi người đang nghi ngờ thì chàng trai bên cạnh đã vỗ vào mông anh ta. "Này cậu làm gì thế hả? Cậu ta chạm vào mông tôi, anh cũng đụng chạm cô gái trước mặt mà người ta còn chưa nói gì kìa." Người đàn ông này đang cố gắng ngụy biện. Mẫn Tuệ ở bên cạnh chỉ vào màn hình phía trên và lấy điện thoại ra báo cảnh sát. Thấy vậy tên biến thái vội vàng bỏ trốn nhưng anh ta nhanh chóng bị Gia Tuấn khóa tay. Sau đó mọi người liền giao hắn ta cho cảnh sát. Khi Tào Mục xuất hiện thì Mẫn Tuệ mới biết Gia Tuấn là bạn trai mới của cô. Và Mục ban đầu có ý định giới thiệu bạn trai một cách tử tế với Mẫn Tuệ. Nhưng không ngờ mọi chuyện lại như thế này, cả ba người đều cảm thán trước số phận. Mẫn Tuệ cũng khen rằng lần này bạn thân của cô có gu, cuối cùng cũng tìm được đối tượng đáng tin cậy. Nhưng cô không biết thực ra Gia Tuấn chính là em trai của Tô Điền. Chuyển cảnh Tân Kỳ liên hệ cổ đông công ty và nhận được tin dự án MIT đã được phê duyệt. Mẫn Tuệ ngay lập tức vui mừng mời Tân Kỳ đi ăn. Tân Kỳ rất mong chờ bữa ăn này nên đã đặc biệt sắm bộ vest mới và tặng Mẫn Tuệ một đống son môi làm quà. Ba người họ đã có một khoảng thời gian vui vẻ. Nhưng chuyện ngoài ý muốn cứ xảy đến vào lúc này. Khi rời đi, Mẫn Tuệ nhận được một cuộc gọi. Nói chuyện được một lúc thì Tân Kỳ đi vệ sinh ra và rồi nhận thấy con trai đã mất tích. Hai người vội vàng hỏi người khác nhưng không được thông tin gì. Hết cách hai người đành chia nhau ra đi tìm. Mẫn Tuệ lo lắng đến mức gần như bật khóc. Ngay khi định gọi cảnh sát thì đột nhiên lại nhận được cuộc gọi. Hóa ra Toàn Toàn đã nhìn thấy bố tặng quà cho mẹ. Vì thế cậu cũng muốn tạo cho mẹ mình một bất ngờ, thế là lặng lẽ rời đi đến cửa hàng quần áo để mua đồ. Nhưng khi thanh toán thì lại không có tiền, thế là nhân viên bán hàng mới liên lạc với Mẫn Tuệ. Biết mình đã làm mẹ sợ, Toàn Toàn ngay lập tức xin lỗi. Và Tân Kỳ cũng biết ơn vì Mẫn Tuệ dạy con trai hiểu chuyện được như vậy. Thế nên thay vì trách móc cô không chăm sóc tốt con thì anh đã liên tục xin lỗi. Mẫn Tuệ vô cùng xúc động, anh đã cho Toàn Toàn một gia đình hoàn chỉnh. Có lẽ chúng ta có thể buông bỏ mọi thứ trong quá khứ, lấy tư cách là bố mẹ để cùng nhau chăm sóc con nhé. Mẫn Tuệ quyết định quên đi quá khứ để bắt đầu lại nên cũng định tặng quà cho Tân Kỳ. Nhưng không ngờ lại nhìn thấy một tập tài liệu về quyền nuôi dưỡng. Mẫn Tuệ lúc này hoảng hốt, cảm thấy bị lừa dối và trở nên tức giận. Thế là cô về nhà và dọn hết đồ đuổi Tân Kỳ đi. Mẫn Tuệ tình cờ phát hiện ra Tân Kỳ muốn giành quyền nuôi con với mình. Nhớ lại lời hứa của đối phương rằng sẽ không cướp đi con trai và chuyển đến nhà của mình với lý do ở cùng con. Cô cảm thấy như mình bị lừa. Dưới cơn tức giận, Mẫn Tuệ đã thẳng thừng đuổi Tân Kỳ ra khỏi nhà. Bây giờ anh giải thích đi, nói anh tiếp cận tôi và Toàn Toàn không phải để lấy lòng, để anh nắm nhiều phần thắng hơn trong vụ kiện. Đi nói thời gian qua anh tốt với tôi và con không phải có mục đích. Anh nói đi, không ai có thể cướp Toàn Toàn khỏi tôi được hết. Từ hôm nay trở đi anh không được gặp lại Toàn Toàn nữa. Tân Kỳ á khẩu không nói được gì. Trên thực tế thì anh không chỉ muốn có được quyền nuôi con mà còn muốn quay lại với Mẫn Tuệ. Nhưng vì bên cạnh có đồng đội ngốc nên cuối cùng chuyện này thành ra một đống bầy hầy. Kết quả là những hiểu lầm liên tục xảy ra. Chủ tịch nói nếu anh thích bé Toàn đến thế thì nhất định phải giành quyền về cho anh. Quay trở lại biệt thự, Tân Kỳ cảm thấy rất khó chịu, đến nửa đêm vẫn không thể ngủ được. Hardy biết mình làm hỏng việc nên khuyên anh đừng lo lắng, đợi Mẫn Tuệ bình tĩnh lại rồi mới giải thích kỹ càng. Sau đó vì không thể chịu đựng được nữa, cuối cùng anh cũng buông bỏ tính tình ngạo mạn của mình mà đi tìm Mẫn Tuệ để giải thích. Nhưng lại hay tin cô đã nghỉ phép, có thể là do bị ốm. Như Tắc ở bên tình cờ biết được điều đó, thế nên cả hai người cùng đến nhà Mẫn Tuệ. Kết quả là lần này Tân Kỳ đã bị cho ở ngoài, nhìn Như Tắc vui vẻ đi vào. Thấy Như Tắc có chút bối rối, Mẫn Tuệ đã nói sự thật. Thấy vậy Như Tắc nhanh chóng nói rằng mình có bệnh nhân, có con trai chuyên giải quyết các phụ kiện kiểu này, nếu em cần thì anh sẽ giúp em liên hệ. Mẫn Tuệ ngay lập tức bày tỏ lòng biết ơn. Như Tắc lại nói thẩm phán sẽ có xu hướng trao con cho bố mẹ có gia đình hạnh phúc. Nếu cần thì họ có thể giả vờ kết hôn, sau khi giành được quyền nuôi con thì ly hôn. Nhưng lời đề nghị này đã bị Mẫn Tuệ bác bỏ, vì cô không muốn lợi dụng người khác và cũng chỉ coi anh như bạn tốt. Nhưng điều này lại làm Như Tắc buồn lòng. Mẫn Tuệ à, bao giờ em mới hiểu anh không muốn coi em là bạn tốt. Dự án MIT được Hội nghị Thượng đỉnh Công nghệ chú ý đến. Ban tổ chức gửi thư mời cho Mẫn Tuệ muốn cô lên phát biểu trên sân khấu. Nào ngờ tổng giám đốc lại lôi chuyện ở bữa tiệc ra để nói, muốn nhường cơ hội này cho Ất Phong làm mất mặt ở Tân Thành cũng được. Nhưng mất mặt tại Hội nghị Thượng đỉnh Công nghệ cao thì Bách An còn thể diện gì nữa. Ông ta muốn Mẫn Tuệ nhường cơ hội phát biểu cho Ất Phong. Điều đó khiến Mẫn Tuệ thấy buồn nôn, cô lập tức đáp trả thư mời ghi tên của cô, nếu không để cô đi thì đừng đi nữa. Cùng lắm thì công ty sẽ mất đi cơ hội thể hiện sức mạnh của mình. Hà Hải Tường bất lực đành từ bỏ kế hoạch bỉ ổi đó, và phía bên kia Tân Kỳ cũng nhận được lời mời. Thấy Happy đang bận rộn sắp xếp quần áo cho mình, anh tác động vào mông anh ta, nói rằng vẫn còn mấy ngày nữa mới khai mạc, lo sớm thế làm gì thế. Nhưng khi anh đến công ty Bách An để tìm Mẫn Tuệ thì hay tin cô đã lên đường. Giờ thì anh bắt đầu sốt sắng vì anh đã thuê luật sư soạn thảo văn bản để làm hòa với Mẫn Tuệ. Thế là anh lập tức ra lệnh cho trợ lý mua vé máy bay. Còn Mẫn Tuệ vừa lên máy bay với Toàn Toàn thì nhận tin được chuyển lên hạng thương gia. Sau khi xuống máy bay thì cô lại được khách sạn ưu đãi.
Nhiều điều lạ thường làm cô nghi ngờ, lập tức cự tuyệt lòng tốt của đối phương. Sau khi Tân Kỳ đến thì thấy Mẫn Tuệ không ở đây, anh cảm thấy có chút thất vọng. Biết ngay là lừa cô ấy không dễ mà. Tân Kỳ xem qua các tài liệu đã chuẩn bị rồi chạy ra ngoài tìm Mẫn Tuệ. Không ngờ anh lại bị một người chạy đến hôn vào má. Điều bi thảm hơn nữa là Mẫn Tuệ đã nhìn thấy làm anh hoảng hốt. Tân Kỳ vội vàng chạy lại giải thích với hai mẹ con thì ra người hôn anh chính là chị gái nuôi Cindy. Cindy là chủ tịch của tập đoàn Lam Điểu sống ở nước ngoài quanh năm. Thành ngữ 4 ký chữ thì cô biết nhưng không dùng đúng cách. Điều này dẫn đến việc Toàn Toàn phải sửa cho nhiều lần, nhưng càng sử dụng sai cách thì cô càng thích dùng. Khi nói về quyền nuôi con với Mẫn Tuệ thì Cindy lại mắc lỗi, làm Mẫn Tuệ càng thêm phần hiểu lầm Tân Kỳ. Cái gì mà biết địch biết ta, trăm trận trăm thắng, chị muốn hiểu thêm về em và Toàn Toàn. Nếu vậy thì sau này em cũng không cần phải vất vả thế nữa. Không cần con tôi nuôi được, không cần các người. Thưa cô Cindy, cô có biết nghĩa của câu biết địch biết ta, trăm trận trăm thắng là gì không? Mẫn Tuệ đã đang coi em là kẻ thù rồi, giờ còn tệ hơn nữa. Mối hận thù cũ vẫn chưa được giải quyết mà giờ lại còn tăng thêm. Tân Kỳ bất lực đành đi uống rượu giải sầu, không biết phải làm gì. Mẫn Tuệ đã nhẹ nhàng hỏi Toàn Toàn nếu phải lựa chọn thì cậu bé sẽ chọn sống cùng bố hay mẹ. Toàn Toàn đã chọn Mẫn Tuệ. Mặc dù Tân Kỳ rất tốt nhưng con vẫn yêu mẹ nhất. Mẫn Tuệ lo Tân Kỳ sẽ giành quyền nuôi con nên tình hình giữa hai người trở nên rất căng thẳng. Để làm sáng tỏ sự hiểu lầm, Tân Kỳ thuê luật sư soạn thảo hợp đồng giao lại quyền nuôi con, nhưng yêu cầu có quyền gặp con trai mỗi tuần một lần. Mẫn Tuệ đồng ý và ký vào đó, nhưng trong lòng vẫn còn bực bội. Sau khi trả lại thỏa thuận, cô bắt đầu đuổi khách đi. Toàn Toàn đứng một bên nghe thấy thì chào bố nhưng lại có kế hoạch khác trong đầu. Toàn Toàn đã hẹn bố nên cứ nằng nặc đòi mẹ đi cắm trại. Vì không có sự chuẩn bị nên Mẫn Tuệ từ chối. Nào ngờ đúng lúc này thì Tào Mục gọi đến nói rằng mình đã chuẩn bị hết mọi thứ. Sao cậu biết Toàn Toàn muốn đi cắm trại? Con nói cho mẹ ấy biết đấy. Đúng rồi, Toàn Toàn nói với mình. Mẫn Tuệ tin và lên xe cùng con trai đi đến bãi biển. Sau khi đến nơi thì cô tình cờ gặp được Tân Kỳ, giờ cô mới nhận ra mình đã bị lừa. Tuy có phần không hài lòng nhưng thấy hai bố con vui vẻ dựng lều thì Mẫn Tuệ lại nguôi giận. Mối quan hệ mà cô cố gắng đẩy ra xa bằng một cách nào đó nó cứ được kéo gần lại. Chơi đến khuya, gia đình ba người vui vẻ trở về. Khi chuẩn bị ai về phòng nấy thì Mẫn Tuệ bất ngờ nhận được cuộc gọi từ Tào Mục rủ cô đi uống rượu. Thế là Tân Kỳ đưa con trai về phòng. Mẫn Tuệ và Tào Mục nói chuyện xong liền đi tới chỗ Tân Kỳ. Nhưng thấy hai bố con chơi rất vui vẻ, Toàn Toàn vẫn còn muốn chơi nên chưa muốn về cùng mẹ. Hết cách, Mẫn Tuệ chỉ có thể chuẩn bị bài phát biểu ngày mai ngay tại đây. Dự định sẽ đưa con trai về sau nửa giờ nữa, nhưng kết quả là được một lúc thì cô ngủ thiếp đi. Tân Kỳ nhìn khuôn mặt bình yên của người đối diện mà không nỡ đánh thức cô dậy. Sau đó anh bế cô về phòng. Mẫn Tuệ giật mình mở mắt ra, lần này thì cơ hội ngay trước mắt. Hai trái tim bồn chồn bắt đầu từ từ xích lại gần nhau. Nhưng chuyện ngoài ý muốn luôn đến đúng lúc. Động tác của Toàn Toàn khiến hai người giật mình. Suýt nữa thì có thêm em rồi mà Toàn Toàn lại phá. Thấy Mẫn Tuệ nói muốn đưa con về phòng thì Tân Kỳ lập tức bảo mình sẽ đi. Tôi đi đây, mau ngủ đi. Nghe được lời quan tâm của đối phương, Mẫn Tuệ cảm thấy ấm áp hạnh phúc. Hội nghị thượng đỉnh y học chuyên nghiệp dự kiến sẽ do Mẫn Tuệ phát biểu khai mạc. Nhưng cô đột nhiên được thông báo phần phát biểu của mình đã bị hủy. Thì ra Hy Nguyệt đã phát hiện ra Mẫn Tuệ sẽ phát biểu khai mạc. Thế là Khải Nhượng đã cấu kết với người phụ trách ban tổ chức để hủy bỏ phần phát biểu kia, nhưng đối với Mẫn Tuệ thì cơ hội này rất quan trọng. Việc có thể được ngành công nhận hay không phụ thuộc hoàn toàn vào hiện tại. Thế nên Mẫn Tuệ cố gắng giành lại và nói sẽ giảm thời gian xuống còn 12 phút. Cho dù cô là người lên phát biểu cuối cùng cũng được người phụ trách miễn cưỡng đồng ý. Nào ngờ sau khi mọi người phát biểu xong thì người phụ trách trực tiếp tuyên bố kết thúc hội nghị thượng đỉnh. Sau đó còn có một bữa tiệc rượu để mọi người cùng trao đổi và hiểu sâu hơn. Mẫn Tuệ đột nhiên trở nên lo lắng, nhanh chóng lao đến giữa hội trường trước khi mọi người rời đi. Cô hỏi có phải có người âm thầm giở trò cố ý ngăn cản cô phát biểu không? Và nói rằng bài phát biểu của cô chỉ mất 10 phút, ai quan tâm có thể ở lại nghe. Thế là mọi người lại ngồi xuống. Khi người phụ trách thấy vậy thì chỉ đành để cô làm. Cứ như vậy Mẫn Tuệ thoải mái phát biểu. Phong cách tự tin cùng với dữ liệu chi tiết và chuẩn xác, cô nhanh chóng thuyết phục được đồng nghiệp trong ngành. Là người yêu cũ của Mẫn Tuệ, Tân Kỳ cũng ra sức vỗ tay và nhìn cô ngây ngốc. Bài phát biểu thành công vang dội của Mẫn Tuệ đã nhận được sự ủng hộ của nhiều đồng nghiệp. Tân Kỳ sau đó đã tặng cho cô một chiếc váy dạ hội để đi dự tiệc tối. Mặc dù miệng thì chê anh chọn váy xấu nhưng khi mặc lên lại cực kỳ vui. Ngay khi bước vào hội trường, Mẫn Tuệ đã làm mọi người ngạc nhiên. Nhìn thấy các đối tác kinh doanh xung quanh mình lần lượt chuyển sang Mẫn Tuệ, Khải Nhượng và Hy Nguyệt rất bất mãn và thế là hai người này lại bắt đầu chơi trò bẩn thỉu. Hy Nguyệt cố tình nói chuyện với Toàn Toàn rồi giữ chặt cậu bé làm cậu bé phải hét lên thu hút sự chú ý. Sau đó khi Mẫn Tuệ đến bảo vệ con trai mình thì Hy Nguyệt nói một mình. Cô nuôi con vất vả mà vẫn cân bằng được cả sự nghiệp. Nhưng đứa trẻ thật đáng thương lớn thế này rồi mà vẫn không biết bố mình là ai. Với cái miệng đi chơi xa của Hy Nguyệt thì Mẫn Tuệ lập tức trở thành bà mẹ một con không tốt đẹp cho lắm. Dù Tào Mục có đứng ra bảo vệ thì cũng khó thuyết phục được mọi người. Những người khác vẫn đang bàn tán sôi nổi. Tân Kỳ không chịu được việc Mẫn Tuệ bị sỉ nhục nên lập tức đứng ra nói mình là bố của Toàn Toàn. Lúc này mọi người đều sửng sốt, Khải Nhượng cũng không ngờ tới điều đó. Nhìn thấy Tân Kỳ và Mẫn Tuệ tay trong tay rời xa, Cindy và Tào Mục đều tự hào ngầu lắm, có đúng không em trai chế đó.
Rất xinh đẹp đúng chứ bạn thân em. Như Tắc lướt xem story mà Mẫn Tuệ đăng ảnh chụp hai bố con chơi đùa ở bãi biển. Anh nhận ra cho dù hai người kia có thế nào thì cuối cùng cũng sẽ kết nối lại được bằng con cái. Vì thế anh cảm thấy rất chán nản. Nhưng đúng lúc đó thì Tử Châu đã ngắt dòng suy nghĩ của anh. Sau đó rủ anh ra ngoài cho khuây khỏa. Nhưng thứ mà cô bảo giúp tâm trạng tốt lên lại là đi xem phim kinh dị ở rạp. Như Tắc thì xem cũng hời hợt, còn Tử Châu thì cứ sấn sổ sán vào người anh. Sau mấy lần không thành, cô trực tiếp kéo tay anh rồi ôm lấy. Như Tắc không còn cách nào khác nên đành để cô làm theo ý mình. Cuối cùng thì bộ phim cũng kết thúc. Tử Châu cũng thừa nhận là vì muốn được tiếp xúc thân thể nhiều hơn nên mới cố tình chọn phim kinh dị. Cô còn nói rằng dù biết Như Tắc vẫn chưa buông bỏ được crush nhưng không sao. Kiểu gì cũng có ngày anh buông được thôi. Dù ở bên kia anh là nam phụ nhưng ở bên tôi anh luôn là nam chính. Đối mặt với những lời nói thẳng thắn và chân thành như vậy, Như Tắc cảm thấy xúc động. Lần đầu tiên anh mời Tử Châu đi ăn khuya. Và phía bên kia Mẫn Tuệ và Tân Kỳ nắm tay nhau rời khỏi tiệc chiêu đãi. Sau khi uống say thì Mẫn Tuệ mạnh dạn hỏi có phải anh vẫn còn thích em không? Lời nói đột ngột khiến Tân Kỳ không biết phải trả lời thế nào. Anh suy nghĩ xong quyết định đưa ra câu trả lời thì Mẫn Tuệ đã không còn tỉnh táo, nôn hết vào người anh. Thậm chí khi Tân Kỳ thay quần áo xong đi ra thì cô đã ngủ say như heo. Cho đến ngày hôm sau khi Mẫn Tuệ tỉnh lại thì nhớ đến chuyện tối qua và ngay lập tức hối hận. Rượu thực sự không phải là một thứ tốt, khó khăn lắm mới dám hỏi thì phải hỏi cho đến cùng. Nhưng chưa đợi cô đi hỏi thì Tân Kỳ đã bày trò. Có hai con hình nộm lần lượt là anh và Mẫn Tuệ. Mọi chi tiết quá khứ của hai người đều được Tân Kỳ kể lại. Anh vừa xin lỗi vừa cảm ơn cô, cảm ơn đã chăm sóc tốt cho con trai. Anh nói sẽ dùng cả cuộc đời để đền đáp công sức của Mẫn Tuệ. Mẫn Tuệ cảm động rơi nước mắt. Sau đó Tân Kỳ lấy chiếc vòng tay từ 5 năm trước ra đeo vào cho nàng. Đang chuẩn bị tỏ tình lần nữa thì bị Gia Tuấn đột nhiên đi vào phá đám. Tôi hỏi chị có phải Tô Điền thực sự qua đời vì tai nạn xe năm đó không? Có phải vào phút cuối cô vì muốn sống mà tranh xuống xe trước chị ấy rồi cướp đi cơ hội sống sót của chị ấy đúng không? Người qua đời ngày hôm đó đáng nhẽ phải là chị mới đúng. Là chị hại Tô Điền, là chị hại chị gái tôi. Hóa ra cách đây không lâu Gia Tuấn nhận được thông báo của cảnh sát nói rằng anh ấy đã tìm thấy chị gái anh. Nhưng cô ấy đã qua đời trong một vụ tai nạn xe 5 năm trước. Lúc đó Tô Điền có thể cùng xuống xe với cô gái tên Mẫn Tuệ nhưng không biết tại sao lại thành ra như vậy. Vì vậy Gia Tuấn nghi ngờ chính Mẫn Tuệ đã hại Tô Điền. Theo Gia Tuấn thì Tô Điền có thể xuống xe trước, nhưng vì tranh chấp với Mẫn Tuệ nên mới không kịp xuống xe. Đối mặt với câu hỏi của Gia Tuấn, Mẫn Tuệ không biết trả lời thế nào. Lúc này Tân Kỳ cũng tham gia vào chuyện gì đã xảy ra với Tô Điền, có giống như cậu ta nói không? Mẫn Tuệ sững sờ một lúc, không ngờ đối phương vừa nói xong mấy lời cảm động thế mà giờ lại quay lưng tin người ngoài. Cô vốn đã rất đau lòng trước sự ra đi của Tô Điền, bây giờ lại càng thêm đau. Tào Mục lúc này vội vàng chạy tới nhưng Mẫn Tuệ tạm thời phớt lờ cô. Cô cũng không giải thích bất cứ điều gì, nhưng nói với Tân Kỳ rằng nếu có bất kỳ nghi ngờ nào thì có thể kiện cô ra tòa. Sau đó thì cô đuổi cả hai người đàn ông ra ngoài. Ngay sau đó Tào Mục đuổi theo và nói với Tân Kỳ Mẫn Tuệ đã đem lòng yêu anh hết lần này đến lần khác. Tôi bất bình thay cô ấy, tôi nói cho anh biết phụ nữ chúng tôi rất đơn giản. Nếu không tin tưởng 100% thì chúng tôi không cần. Tào Mục cũng muốn gửi gắm điều này đến bạn trai mình Gia Tuấn. Hai người đàn ông nói chuyện về Tô Điền ở bên ngoài. Mẫn Tuệ ở trong phòng khóc lóc thảm thiết. Cô tháo chiếc vòng tay Tân Kỳ tặng và đưa ra quyết định. Khi Gia Tuấn nói sẽ không tha thứ cho Mẫn Tuệ thì cô xuất hiện phía sau hai người. Nói không cần tha thứ, nếu muốn biết sự thật thì đi đến nơi xảy ra sự việc. Có nhân chứng có thể chứng minh cô vô tội. Sau đó ba người đáp máy bay đến thị trấn Thạch An. Thông qua cảnh sát xử lý vụ án năm đó họ đã tìm thấy nhân chứng. Theo lời kể của người này thì năm đó chiếc xe buýt mất lái và lao ra đường do bị xẹp lốp. Khi các hành khách nhìn thấy vậy thì lần lượt bỏ chạy. Mẫn Tuệ và Tô Điền hỗ trợ lẫn nhau cũng chuẩn bị xuống xe để thoát nạn. Không ngờ Tô Điền lại đột nhiên đẩy Mẫn Tuệ ra để quay lại nhặt một bức ảnh. Mẫn Tuệ định giúp Tô Điền một tay nhưng nào ngờ xe lật khiến cô văng ra ngoài. Nhưng người khác không nói như vậy, lúc đó tôi là người duy nhất trên xe buýt gần với hai cô gái này nhất. Như này nhé, tôi lấy nhân cách ra bảo đảm những lời mình nói không hề sai. Lúc này Gia Tuấn rốt cuộc không còn gì để nói và Tân Kỳ cảm thấy rất khó chịu trong lòng. Mẫn Tuệ đưa bức ảnh Tô Điền nhặt được cho Gia Tuấn. Hóa ra là bức ảnh của Gia Tuấn và Tô Điền khi ở nhà Phúc Lợi. Mẫn Tuệ đã nói với Gia Tuấn rằng trước sự việc không may kia thì cô đang rơi vào tuyệt vọng vì một số rắc rối. Nụ cười của Tô Điền đã tiếp thêm sức mạnh kéo cô ra khỏi tiêu cực. Vì vậy nếu Gia Tuấn sẵn lòng thì có thể coi cô như chị gái. Tân Kỳ đột nhiên xuất hiện sau lưng hai người, nghe thấy điều này thì nở nụ cười. Sau này hiểu lầm đã được giải quyết thì Tân Kỳ nghĩ mình đã được tha thứ. Nhưng nói thế nào thì Mẫn Tuệ cũng không chịu bỏ qua. Thậm chí lúc rời đi cô cũng không nói với anh một tiếng cậu có nhìn thấy Mẫn Tuệ không? Sáng nay chị ấy gửi tin nhắn nói sẽ về trước không về cùng chúng ta nữa. Tân Kỳ tự lừa dối mình rằng Mẫn Tuệ vẫn còn tức giận, nhưng không biết đối phương không còn muốn liên quan gì đến anh nữa. Khi Tân Kỳ và Gia Tuấn về thăm lại nơi cũ thì Gia Tuấn hỏi nếu anh không nhận nhầm Mẫn Tuệ là Tô Điền thì liệu anh có yêu cô không? Tân Kỳ trả lời chắc nịch rằng mình có. Vì người anh yêu không phải là người có cái tên Tô Điền mà là một người vẫn đang sống sờ sờ đây, Mẫn Tuệ. Gia Tuấn hiểu ngay Tân Kỳ đã tài trợ cho trại trẻ mồ côi trong những năm qua.
Biết tin anh đến thăm viện trưởng đã đích thân đi gặp và nói sáng nay Mẫn Tuệ cũng đã ghé qua. Tân Kỳ nghe xong thì phấn khích lập tức chạy ra ngoài tìm. Ngay sau đó cuối cùng ở trên một đồng cỏ xanh anh đã tìm được Mẫn Tuệ. Nhưng so với anh thì Mẫn Tuệ có chút bình thản, chỉ là Tân Kỳ không quan tâm mà vẫn nói ra tiếng lòng. Anh thích em, anh mong những ngày sau đều có em. Nhưng Mẫn Tuệ không chấp nhận câu chuyện của họ 5 năm trước đã kết thúc. Dù mối quan hệ gần đây đã khiến Mẫn Tuệ muốn bắt đầu lại, nhưng sự việc kia đã khiến cô nhận ra luôn có rào cản giữa hai người. Cô không muốn sau này lại mắc phải sai lầm tương tự vì Tô Điền. Vì vậy không muốn chấp nhận Tân Kỳ nữa, từ hôm nay trở đi chúng ta chỉ là bố mẹ của Toàn Toàn. Ngoài điều đó ra thì đừng nên dây dưa thêm nữa. Nói xong Mẫn Tuệ đứng dậy rời đi, bỏ lại Tân Kỳ một mình ngồi đó. Sau khi trở về nhà, Như Tắc hỏi về chuyện của cô và Tân Kỳ. Khi biết rằng hai người thực sự đã kết thúc mối quan hệ của họ thì Như Tắc âm thầm mừng rỡ. Nhưng sau một cuộc nói chuyện khác thì anh biết mình không có cơ hội. Và phía bên kia Tân Kỳ bị từ chối nhưng vẫn không chịu bỏ cuộc. Vẫn gửi lời hỏi thăm Mẫn Tuệ không biết chán. Dù không được trả lời nhưng cũng không thể thay đổi quyết tâm kiên trì của anh. Anh không tìm em vì chuyện công việc, vậy thì xin lỗi nhé Tân Tổng. Bởi vì mối quan hệ của chúng ta bây giờ chỉ là công việc. Vì vậy đối với những thứ khác ngoài công việc thì tôi không có nghĩa vụ phải trả lời anh. Bạn gái dỗi thì phải làm sao giờ? Tân Kỳ còn không biết nên gọi Mẫn Tuệ là bạn gái hay vợ cũ nữa. Vì một lần ngu ngốc mà anh phải trả giá. Để cứu vãn mối quan hệ này anh còn phải nhờ sự trợ giúp từ mạng tìm cách để dỗ người mình yêu. Thật không may không có hy vọng. Không ngờ HD lại bảo anh rằng hiểu lầm dễ giải quyết. Vừa nghe xong thì Tân Kỳ lập tức mời HD lên ghế nằm, còn mình thì ngồi dưới che ô ngoan như một chú cún. Vì Tân Kỳ hết lòng nài nỉ nên HD đã nói thật. Trước đây anh ta đã từng đọc một cuốn sách viết rằng phụ nữ cứng rắn sợ đàn ông đeo bám. Thế nên cứ bám theo nàng thì có khi lại là cách hay nhất. Ngoài ra giữa họ còn có một đứa con, hình như cũng có chút đúng nhỉ. Cậu đọc cuốn sách nào thế? Chồng cưng của người phụ nữ thành đạt. Phải mua cuốn sách này, có bao nhiêu cuốn thì mua bấy nhiêu. Tối đó Tân Kỳ viện cớ đưa Toàn Toàn về để được vào nhà. Thậm chí còn mặt dày ở lại ăn bữa cơm, sau đó anh còn đề nghị đi xem phim. Thế nhưng vừa xuống dưới sảnh tòa nhà thì Mẫn Tuệ đã bỏ hai bố con lại. Rồi mình đi chơi, điều này làm Tân Kỳ mất hết sức lực để làm bất cứ việc gì. Sau đó anh đi gặp Gia Tuấn, hai kẻ đang khốn khổ về tình đã lập liên minh. Chị Mẫn Tuệ bây giờ đang phớt lờ anh nhưng chị ấy vẫn quan tâm em mà. Bây giờ Tào Mục không muốn gặp em nhưng anh thì có thể nói chuyện với chị ấy. Sau khi nghe lời khuyên của Gia Tấn, ngày đầu tiên thực hiện kế hoạch, Mẫn Tuệ mở cửa văn phòng và ngửi thấy mùi hoa thơm tràn ngập khắp nơi. Mũi của cô cảm thấy ngứa ngáy đến nỗi ngay lập tức hắt hơi. Sau đó cô bảo đồng nghiệp đưa toàn bộ số hoa trên bàn đi. Ngày thứ ba Mẫn Tuệ nhìn thấy những lời yêu thương khiến cô nghiến răng. Cô tức giận đến mức muốn chẳng ai đó. Ngày thứ tư Tân Kỳ viện cớ công việc để đến Bách An tham dự cuộc họp và cố tình ngồi cạnh Mẫn Tuệ. Anh cứ ngồi sát lại nàng và còn chớp mắt trìu mến. Mẫn Tuệ tức giận đến mức đẩy anh ra. Là bên làm sai Gia Tuấn và Tân Kỳ thành lập liên minh để theo đuổi tình yêu. Không ngờ lại liên tục gặp khó khăn trước mặt các cô gái. Hết cách hai người đến quán bar giải sầu chỉ biết thở dài, đồng thời họ cũng trao đổi các biện pháp theo đuổi mới. Tân Kỳ đã tặng Gia Tuấn một cuốn sách bí mật, Happy đã tự mình kiểm chứng rồi nên yên tâm. Các tuyệt chiêu bên trong chuyên dùng để đối phó những người phụ nữ như Tào Mục, cậu cứ thế mà làm theo. Và Gia Tuấn nói với Tân Kỳ rằng không có người phụ nữ nào có thể cưỡng lại sự cám dỗ của múi bụng. Muốn có được nàng thì phải thể hiện bản lĩnh của một thằng đàn ông. Sau đó được sự giúp đỡ của con trai Toàn Toàn. Tân Kỳ xuất hiện trước mắt Mẫn Tuệ. Anh làm trò gì thế? Mẫn Tuệ cảm thấy rất xấu hổ, không dám nhìn Tân Kỳ suốt cả buổi, sợ người khác sẽ xếp cô vào cùng hạng với anh. Và phía bên kia Gia Tuấn chặn đường Tào Mục ở bãi đậu xe, đẩy cô xuống mui xe phía trước một cách bá đạo. Sắp thành công đến nơi nhưng đột nhiên có 3 nhân viên bảo vệ nhảy ra làm anh ta sợ quá xách quần chạy. Lại một cuộc theo đuổi tình yêu thất bại, hai người buộc tội nhau sử dụng chiến thuật vô ích. Trong khoảng thời gian này Gia Tuấn nghĩ ra một chiêu mới. Anh ta bảo Tân Kỳ đi tìm Toàn Toàn để được giúp đỡ. Sau đó trơ trẽn dọn vào nhà Mẫn Tuệ, cứ ở gần thì tấn công kiểu gì cũng dễ dàng hơn. Thế là Mẫn Tuệ vừa mới tăng ca trở về nhà, vừa nằm nghỉ trên sofa thì Tân Kỳ đột nhiên xuất hiện. Nghe thấy Tân Kỳ nói muốn chuyển đến, Mẫn Tuệ gần như phát điên. Cô thậm chí còn mắng cho Toàn Toàn một trận. Nhưng diễn xuất tuyệt vời của hai diễn viên mới nổi này làm cô bất lực. Đứa trẻ có cha mẹ chia tay thật đáng thương. Đứa trẻ không có bố như cây cỏ vậy, bố mà không có con cũng như cỏ. Sao em nỡ lòng nào để hai ngọn cỏ chia xa nhau như thế? Thấy Tân Kỳ dai như đỉa, Mẫn Tuệ hết cách giao lại nhà cho anh rồi đòi dọn ra ngoài ở. Sau khi Mẫn Tuệ đi, hai cha con ngồi nói chuyện với nhau. Con nghĩ Mẫn Tuệ sẽ đến nhà ai, không đến nhà mẹ Tào Mục thì sẽ đến nhà bố Châu thôi. Tân Kỳ nghe được câu này lập tức trở nên lo lắng. Thế là anh chạy sang nhà hàng xóm Như Tắc để kiểm tra. Kết quả là anh bị chặn ở cửa, có nói gì cũng không được cho vào. Sau đó Như Tắc trực tiếp đóng cửa lại. Tân Kỳ tức quá nên lẩm bẩm chửi. Nhưng hóa ra Như Tắc sợ đối phương nhìn thấy món quà của Tử Châu sẽ cười nhạo mình nên mới không cho vào nhà. Cùng lúc đó Mẫn Tuệ và bạn thân Tào Mục đang uống rượu. Nhìn có vẻ thư thái nhưng thực ra họ cũng đầy rẫy những phiền não. Mẫn Tuệ thở dài, tại sao tình yêu không đơn giản như viết code. Cứ viết một chương trình ra rồi nó sẽ chạy như mong đợi. Tào Mục phàn nàn về việc Gia Tuấn không có khả năng dỗ người khác, càng nói họ càng buồn.
Thế là Mẫn Tuệ quyết định tập trung vào công việc, chỉ có công việc mới giải tỏa được. Gì mà Tân Kỳ với cả Tân Tân không thèm quan tâm nữa, nhưng càng muốn quên đi lại càng khó quên. Nhất là khi Tân Kỳ lúc nào cũng xuất hiện bên cạnh, không đợi ở nhà thì lên công ty đợi. Anh còn hỏi dò xem tối qua cô có ở cùng Như Tắc không. Mẫn Tuệ nghe thấy vậy thì định cho anh hiểu lầm đến cùng luôn. Nhưng nào ngờ lúc này Tào Mục đến đưa điện thoại hôm qua cô để quên ở nhà mình đến. Làm sự thật được sáng tỏ, Tân Kỳ tự nhiên thấy vui vẻ hẳn, rời đi trong sự phấn khởi. Sau đó anh hối lộ đồng nghiệp của Mẫn Tuệ để họ giúp anh theo đuổi cô. Nhưng Mẫn Tuệ lại xuất hiện phía sau anh và bảo anh đừng lãng phí công sức một cách vô ích. Tào Mục còn nói sẽ đưa Mẫn Tuệ đi xem mắt. Tân Kỳ bị sốc ngang luôn, nhưng anh vẫn kiên quyết giả vờ. Chuyện này sao lừa được anh còn không hiểu em chắc. Vốn dĩ Mẫn Tuệ chưa bao giờ nghĩ đến việc xem mắt, nhưng vì câu nói của Tân Kỳ nên cô đã thay đổi quyết định. Ngay khi Tân Kỳ và Gia Tuấn đang phàn nàn thì Toàn gọi video đến cho anh thấy Mẫn Tuệ đang chọn quần áo để đi xem mắt. Tân Kỳ và Gia Tuấn ngay lập tức lo lắng, hai người nhanh chóng nghĩ cách ngăn cản. Toàn cũng không nhàn rỗi, cậu bé xếp những con gấu bông của mình lại với nhau, như thể đang xây bức tường thành vậy, dự định ngăn cản mẹ đi ra ngoài xem mắt. Và Tân Kỳ lúc này đột nhiên gọi đến nói công ty có chuyện gấp nên không đến đón con được. Hết cách, Mẫn Tuệ chỉ có thể đưa con trai đi cùng. Nhưng đợi mãi mà đối tượng xem mắt của cô vẫn không thấy xuất hiện. Tân Kỳ bố phải cố lên, con thực sự không muốn gọi ai là bố cả. Mẫn Tuệ đi xem mắt, Tân Kỳ trốn ở một góc phối hợp cùng con trai để phá đám buổi hẹn này. Khi đối tượng xem mắt xuất hiện thì Toàn tỏ ra rất hư, muốn cho người kia thấy khó mà lui. Kết quả là người kia không quan tâm chút nào. Anh ta còn nói rằng mình rất thích trẻ con, hai người vừa nói vừa cười. Tân Kỳ cảm thấy rất khó chịu, liên tục chửi thầm. Mới gặp có vài phút mà cười vui thế cơ, sao anh chưa bao giờ thấy em cười như thế này khi ở bên anh. Lúc này hành động của Toàn đã thất bại, Tân Kỳ vẫn không can tâm nên tự mình xuất chiêu. Anh lấy công việc làm cái cớ để kéo Mẫn Tuệ về công ty, không ngờ lại bị đối phương phát hiện. Vì vậy anh nhanh chóng nói đến đây để đón con trai, sau đó Tân Kỳ lập tức chạy lên tầng 2 và đón Toàn. Chỉ có vài câu mà anh đã đuổi được đối tượng xem mắt của Mẫn Tuệ đi, làm cô cực kỳ bực mình. Và phía bên kia Gia Tuấn vì muốn ngăn Tào Mục đi xem mắt nên đã nghe theo lời của Tân Kỳ, dùng việc ăn vạ để đổi lấy lòng thương của Tào Mục. Nhưng nào ngờ vì đi nhanh quá nên anh đã bị ngã xe đạp. Đột nhiên có một người khác cũng muốn ăn vạ như anh. Kết quả là khi Tào Mục không nói nên lời và ngơ ngác thì Gia Tuấn xuất hiện để giải cứu. Khi biết Gia Tuấn vì mình mà còn bị ngã thì Tào Mục rất đau lòng. Cô đã giúp anh băng bó vết thương và cũng đồng ý tha thứ. Nhưng khi Mẫn Tuệ đang mắng Tân Kỳ, Tào Mục che giấu việc hòa giải với Gia Tuấn. Cô còn nói dối rằng buổi xem mắt của mình đã thất bại nên về sau phải đi xem mắt nhiều hơn. Điều này khiến Gia Tuấn rất lo lắng, sao em vẫn còn nói sẽ đi xem mắt thế? Em làm vậy chỉ là muốn giúp Mẫn Tuệ thôi, có em đi cùng thì cô ấy sẽ muốn đi xem mắt hơn. Nghe thấy vậy thì Gia Tuấn không khỏi lo lắng. Thế là anh chạy đến khuyên Tân Kỳ hãy gạt bỏ sự kiêu ngạo và hống hách của mình. Thay vào đó thì hãy thử làm nũng, tỏ vẻ đáng yêu, thậm chí là giả vờ đáng thương. Suy cho cùng phụ nữ có bản năng làm mẹ nên rất dễ động lòng với những điều này, tỷ lệ thành công cũng cao. Tân Kỳ nghe thấy cũng có lý. Tối đó anh đã ngồi ghế đá đợi Mẫn Tuệ về, anh giả vờ lên cơn đau tim để lừa cô hô hấp nhân tạo. Không ngờ Mẫn Tuệ đã nhìn thấu kế hoạch của anh. Không những thất bại mà còn làm cho Mẫn Tuệ bực anh thêm. Ngày hôm sau Mẫn Tuệ nói với Tào Mục, cậu có thể giúp mình sắp xếp thêm vài lần xem mắt được không? Ok, mình hiểu rồi. Mẫn Tuệ thật sự rất đáng thương, là một bà mẹ đơn thân, dạo gần đây cô luôn bị bố đứa trẻ làm phiền. Để thoát khỏi tình cảnh này cô đã liên tục nhận lời đi xem mắt. Nhưng những người cô gặp toàn những thể loại gì đâu. Không chê cô lớn tuổi thì sẽ đòi đẻ con xong mới đi đăng ký kết hôn. Chỉ sau vài câu đã khiến Mẫn Tuệ bực mình. Tôi nói cô nghe này, đàn ông thì khác phụ nữ. Cô nhìn tôi đi, tuy đã 32 tuổi nhưng đang ở thời điểm có sức hút nhất của đàn ông. Cô nhìn lại phụ nữ đi, một khi đã qua tuổi 30 thì sẽ ngày càng không đáng giá. Đối mặt với điều này, bất kể mức lương hay trình độ học vấn thì càng nghe Mẫn Tuệ càng khó chịu. Vậy nên cô thẳng thắn mắng vốn đối phương là cẩu rồi tự tin rời đi. Không ngờ cô lại bị đối thủ Khải Nhượng chặn lại, nói muốn bao nuôi cô. May mắn thay Tân Kỳ đã xuất hiện kịp thời cho tên cặn bã kia một cú thẳng mặt. Mặc dù Tân Kỳ đã giúp cô thoát được nhưng cô vẫn không chịu tha thứ. Ngay cả khi đối phương liên tục làm phiền thì cô cũng không định tái hợp. Về sau em có thể không đi xem mắt nữa được không? Cũng được, chỉ cần anh giữ khoảng cách với tôi thì tôi sẽ không đi nữa. Tân Kỳ tự tin tuyên bố sẽ theo đuổi cô thêm lần nữa, nào ngờ đột nhiên tim anh không khỏe. Mẫn Tuệ lập tức lo lắng nhưng Tân Kỳ gượng cười hỏi cô có thể ở bên mình nhiều hơn được không? Nhưng Mẫn Tuệ lại tưởng anh đang diễn. Không lâu sau Tân Kỳ vào bệnh viện nhưng anh vẫn không muốn Mẫn Tuệ lo lắng. Khi nói chuyện điện thoại với Toàn thì anh nói dối rằng mình đang đi công tác nước ngoài. Còn đặc biệt tìm một tấm ảnh nền để đánh lừa Mẫn Tuệ. Hadi không chịu được việc sếp bị thiệt nên đã bán đứng anh. Mẫn Tuệ biết được sự thật thì lo lắng không thôi, lập tức đưa con trai đến thăm anh. Trước đây anh giả vờ ốm để em lo lắng và quan tâm đến anh. Vậy bây giờ giả vờ không ốm vì sợ em lo lắng. Chỉ vài ba câu đơn giản này mà Mẫn Tuệ đã quyết định ở lại chăm anh. Và Tân Kỳ cũng thích không khí đầm ấm của một gia đình 3 người. Ước gì có thể ốm thêm vài ngày nữa. Sự xuất hiện của chị gái Cindy đã làm đảo lộn ước mơ của anh.
Tân Kỳ rất không hài lòng, chị xem chị vừa đến cái là Mẫn Tuệ thấy em có người chăm thì đưa cả con trai đi luôn rồi. Nhưng tin tức Cindy mang đến làm Tân Kỳ rất quan tâm. Cổ đông lớn của Bách An chuẩn bị bán công ty. Tân Kỳ ngay lập tức yêu cầu HD tính giá trị thị trường của Bách An. Bởi vì nếu nó được mua lại bởi các công ty khác thì dự án MIT của Mẫn Tuệ chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng. Vì vậy anh dự định mua lại Bách An để đảm bảo dự án này có thể tiếp tục phát triển. Để được quay lại với Mẫn Tuệ, Tân Kỳ đã tung ra không biết bao nhiêu chiêu mà vẫn thất bại. Nhưng anh không hề nản lòng. Vừa từ bệnh viện về nhà bắt đầu giả vờ đáng thương để được thông cảm. Muốn dùng thứ này để giữ Mẫn Tuệ ở lại và chăm sóc mình. Chị gái Cindy và con trai Toàn Toàn cũng đang giúp đỡ anh. Ba người cùng diễn, ai cũng trưng ra cái vẻ mặt đáng thương làm Mẫn Tuệ giờ khóc giờ cười. Được rồi, em và Toàn Toàn sẽ ở lại đây chăm sóc anh ấy trong mấy ngày tới. Mấy người này nghe xong thì đột nhiên hứng khởi liền. Cindy nháy mắt với em trai mình và rời đi cùng HD để lại không gian cho gia đình ba người họ. Khi Mẫn Tuệ mang hộp cơm tình yêu đến thì Tân Kỳ vui vẻ ăn ngay, nhưng sau đó lại trưng ra nét mặt đồ khó ăn. Đúng như dự đoán, Mẫn Tuệ đã rơi vào bẫy. Vào ban đêm, Tân Kỳ vẫn đang giải quyết vấn đề công việc. Mẫn Tuệ có chút không hài lòng vì dù sao anh cũng đang là bệnh nhân. Bác sĩ cũng dặn anh phải chăm sóc bản thân thật tốt. Tân Kỳ không quan tâm đến điều này lắm. Rõ ràng là em đang ở phòng khách mà anh lại càng nhớ em hơn, nào lại đây ngồi đi. Anh nói với Mẫn Tuệ cổ đông lớn của Bách An có ý định bán cổ phần. Đây là tin mà Cindy và anh đã tìm hiểu được qua các bên khác nhau. Ngoài ra còn có những tin đồn liên quan xuất hiện trong lĩnh vực đầu tư. Mẫn Tuệ nhận ra dự án mô hình team có thể bị ảnh hưởng. Vì vậy anh quyết định tìm hiểu về vấn đề này. Tân Kỳ nhanh chóng an ủi cô mọi chuyện đều có anh lo hết rồi. Nhưng Mẫn Tuệ vẫn muốn đưa con trai về nhà mai rồi đến chăm tiếp. Không ngờ Tân Kỳ lại diễn bảo rằng bệnh tim là như thế đấy, có thể ra đi bất cứ lúc nào. Mẫn Tuệ về cũng được để cô đỡ bị hoảng. Toàn Toàn ở cửa cũng nhân cơ hội thêm kịch tính cho bố. Dù biết hai cha con đang cố tình giả vờ đáng thương nhưng Mẫn Tuệ vẫn không đành lòng vạch trần. Thế là cô lấy một cái ghế định ngủ bên cạnh Tân Kỳ. Như vậy thì nếu Tân Kỳ có bất cứ yêu cầu gì thì cũng tiện hơn. Tân Kỳ nghe thấy vậy thì phấn khích hẳn. Yêu cầu gì cũng được hả? Mẫn Tuệ nghe được ẩn ý đằng sau lời nói của anh, tức giận đến mức lấy gối đấm vào mặt anh. Kết quả là anh lại vô tình lừa cô. Mẫn Tuệ biết cổ đông lớn của công ty muốn bán cổ phần. Với tư cách là giám đốc, cô lo lắng các dự án đang phát triển sẽ bị ảnh hưởng. Thế là cô và Tào Mục đã đi gặp Hà Hải Tường để thăm. Hà Hải Tường xác nhận sự việc này và bảo Mẫn Tuệ làm cho tốt, mau chóng đẩy nhanh tiến độ dự án. Như vậy thì công ty mới có thể được bán với giá cao. Mẫn Tuệ đã rất lo lắng sau khi nghe thấy vậy. Sau đó Cindy gọi điện mời cô đi ăn thì ra đối phương lại sắp ra nước ngoài. Vì không an tâm về em trai nên muốn nhờ Mẫn Tuệ chăm sóc. Đừng từ chối, chị cũng đừng từ chối. Tân Kỳ từ nhỏ nó đã không có gia đình. Em và Toàn Toàn đều là ánh sáng của nó đấy. Đối mặt với lời cầu xin chân thành từ tận đáy lòng của Cindy, Mẫn Tuệ khó lòng từ chối, vậy nên cô vui vẻ đồng ý. Nào ngờ vừa về đến nhà, Tân Kỳ đã chuẩn bị một bất ngờ lãng mạn cho cô. Như một món quà cảm ơn cô đã chăm sóc cho mình. Nhìn biển sao trôi chậm chậm, Mẫn Tuệ khá thích nó. Nhưng những điều về công ty luôn nghẹn lại trong cổ họng. Tân Kỳ nhìn thấy sự lo lắng của cô, thế là anh lại an ủi em cứ làm theo tiến độ của em thôi. Còn lại để anh lo, anh sẽ luôn đứng canh gác và ở bên em. Có lẽ đây là câu nói cảm động nhất thế giới. Mẫn Tuệ cũng đã cảm động. Ngày hôm sau cô đến bệnh viện để nhận báo cáo khám sức khỏe của Tân Kỳ. Không ngờ lại tình cờ gặp được Khải Nhượng. Anh ta nói với Mẫn Tuệ rằng mình có ý định mua lại Bách An, cũng đã gặp gỡ các cổ đông lớn. Nếu muốn biết bọn họ bàn bạc đến đâu rồi thì có thể theo. Mặc dù Mẫn Tuệ ghét tên cặn bã này nhưng cô vẫn quan tâm đến dự án MIT của mình. Không còn cách nào khác, Mẫn Tuệ đã lên xe của Khải Nhượng. Tân Kỳ tình cờ nhìn thấy và vì lo lắng nên anh đã đi theo. Một lát sau, Khải Nhượng đưa Mẫn Tuệ đến một con sông. Hóa ra 5 năm trước Mẫn Tuệ từng làm việc dưới trướng Khải Nhượng một thời gian. Sau đó cô từ chức vì Khải Nhượng đã có hành vi quá trớn với mình. Bây giờ Khải Nhượng có ý định dùng chuyện này để ép cô theo hắn. Thậm chí anh ta còn bắt đầu giở trò đồi bại. Tôi có chỗ nào không tốt, tại sao Tân Kỳ thì được còn tôi thì không, phải làm sao mới có được em hả? Sau khi Mẫn Tuệ cố gắng thoát khỏi sự kìm kẹp thì đã bem cho anh ta một cú. Sau đó thì dùng khuỷu tay cho tên cặn bã này ngã gục xuống đất rồi. Cô nhớ lại cảnh ác mộng đó và cảm thấy run người. Lúc này Tân Kỳ cuối cùng cũng đã tới, thấy vậy anh bảo Mẫn Tuệ đừng sợ, anh sẽ xử lý chuyện này. Nhưng Mẫn Tuệ không khá hơn là mấy, vẫn thấy ám ảnh. May mắn thay Tân Kỳ luôn ở bên cạnh cô, đừng sợ, có anh ở đây rồi. Nếu muốn khóc thì em cứ khóc đi. Vì vẻ ngoài trông xinh xắn nên khi mới bước chân vào nơi làm việc đã nhận được sự ưu đãi từ sếp. Anh ta giao cho cô phụ trách những dự án quan trọng nhất của công ty. Cô từng nghĩ sếp quan tâm đến khả năng của mình nhưng cuối cùng mới biết anh ta có mục đích khác. Mẫn Tuệ, bây giờ tâm trạng của tôi cực kỳ bất ổn, em hãy uống với tôi một ly được không? Mẫn Tuệ từ chối không được nên đành miễn cưỡng nhấp một ngụm. Nhưng cô không biết uống và đột nhiên ho. Lúc này Khải Nhượng đột nhiên giả vờ quan tâm, giám đốc Trình, hình như tôi vẫn chưa viết code xong. Tôi xin phép. Mẫn Tuệ muốn rời đi nhưng anh ta không có ý định buông tha cho cô. Đối mặt với sự điều giả của cấp trên, Mẫn Tuệ cố gắng hết sức để thoát. Sau đó thì vả cho anh ta một nhát. Khi cô chạy ra ngoài không ngờ lại đụng phải đồng nghiệp Hy Nguyệt ở cửa. Sau đó cô đã báo cáo sự việc với người quản lý nhân sự.
Hy Nguyệt nói sẽ làm chứng cho cô, nhưng vào giây cuối cùng cô ta lại lật mặt. Tất cả những gì chúng ta có thể làm bây giờ là cúi đầu trước hiện thực, nhất là với tên Khải Nhượng đó. Vì những lời nói của Hy Nguyệt mà Mẫn Tuệ đã trở thành một người đàn bà xấu xa, sẽ làm mọi cách để được thăng chức. Tân Kỳ sau khi biết chuyện thì lửa hận bùng lên, nhưng anh vẫn thấy thắc mắc là tại sao ở bữa tiệc trước kia cô lại cố tình quyến rũ Khải Nhượng. Mẫn Tuệ nói vì bố của anh ta là chuyên gia hàng đầu trong việc phẫu thuật tim. Tình trạng của Toàn Toàn lúc đó đã rất nguy kịch, vậy nên cô mới làm vậy để Khải Nhượng nhờ bố mình giúp đỡ trong ca phẫu thuật. Tân Kỳ cảm thấy tội lỗi vì khi hai mẹ con cần anh nhất thì anh lại không ở bên. Ngược lại anh còn nói những điều rất xúc phạm Mẫn Tuệ. Mặc dù quá khứ không thể bù đắp được nhưng bây giờ anh muốn Khải Nhượng phải trả giá. Mẫn Tuệ nhanh chóng ngăn anh lại, nói rằng hạng người như Khải Nhượng không đáng để họ phí thời gian. Em không muốn anh lại vướng vào chuyện này. Nhưng Tân Kỳ vẫn đến bệnh viện tìm Khải Nhượng. Đối phương bị Mẫn Tuệ đánh đến mức chật khớp tay ngã xuống đất bất tỉnh. Happy đã đưa anh ta đến bệnh viện. Sau khi tỉnh lại anh ta dọa kiện Mẫn Tuệ vì cố ý làm tổn thương người khác. Nhưng dường như anh ta đã quên mất mình là người ra tay trước, điều Mẫn Tuệ làm là tự vệ chính đáng. Tân Kỳ cũng nói sẽ thuê luật sư giỏi nhất cho Mẫn Tuệ, cả vụ quấy rối cô 5 năm trước cũng cần điều tra lại. Ngay khi tìm được bằng chứng thì Khải Nhượng sẽ bị truy tố. Cho dù không tìm được bằng chứng thì tin tức cũng sẽ bị lộ trên mạng. Liệu đến lúc đó các cổ đông lớn của tập đoàn Quan Triều có bỏ qua cho anh ta không? Anh uy hiếp tôi sao tôi lại uy hiếp anh được chứ? Vết thương của anh bây giờ còn không là gì so với tổn thương 5 năm trước mà Mẫn Tuệ phải chịu. Khi hai người đang nói chuyện trong phòng bệnh thì Hadi ở ngoài cửa gọi Mẫn Tuệ đến. Sau đó cuộc trò chuyện giữa Tân Kỳ và Khải Nhượng đã làm Mẫn Tuệ cảm động rơi nước mắt. Tôi và Mẫn Tuệ đã từng thắm thiết yêu nhau và cũng từng hận nhau. Vậy nên những ngày tháng sau này chỉ cần Tân Kỳ tôi còn sống thì không ai được phép làm tổn thương cô ấy, kể cả tôi. Sếp à, cuối cùng anh cũng tu thành chính quả rồi. Anh nói đúng, chúng ta không nên sống mãi trong hồi ức. Cuối cùng thì việc theo đuổi lại vợ đẹp của Tân Kỳ đã thành công mỹ mãn. Hai người yêu nhau đã được đoàn tụ. Đêm đó sẽ là đêm minh chứng cho tình yêu sâu đậm của cả hai. Từ sân sau đến hành lang đến giường ngủ, dấu vết tình yêu của họ còn sót lại khắp nơi. Khi tỉnh dậy Tân Kỳ vẫn không nỡ buông tay, nhưng khi Mẫn Tuệ ngẩng đầu lên đôi mắt cô đột nhiên mở to. Hóa ra là Toàn Toàn đang đứng ở cuối giường. Bố mẹ quá đáng rồi nha. Toàn Toàn rất là bất mãn, bố mẹ ngủ chung mà không rủ cậu. Chả nhẽ bây giờ cậu bé lại dư thừa sao? Toàn Toàn chen vào giữa độc chiếm tình yêu của bố. Thật đáng tiếc là Mẫn Tuệ lên cơn ghen kéo con trai đi. Tân Kỳ chu đáo chuẩn bị bữa sáng cho cả nhà, anh cũng muốn Mẫn Tuệ và con trai dọn về đây sống. Nhưng anh có khuyên thế nào Mẫn Tuệ cũng không nghe. Thế là anh đành chuyển đến ở nhà cô. Tuy nhiên do lo ngại về công việc nên Mẫn Tuệ không muốn công khai mối quan hệ của họ vào lúc này. Điều này khiến Tân Kỳ rất bực bội bất mãn, thế là Mẫn Tuệ vội vàng an ủi dỗ dành. Vậy về sau ở bên ngoài nghe theo anh, về nhà cũng thế nha. Tân Kỳ nghe xong thì mắt phát sáng, lập tức yêu cầu cao hơn. Hai người hôn nhau say đắm đưa nhau lên giường. Nhưng chợt phát hiện con trai đang nằm ngủ đã phá đám. Tân Kỳ giờ đã có vợ rồi nên không thèm nịnh con nữa. Lập tức bế Toàn Toàn về phòng, sau đó hai người lại cùng nhau ân ái. Và phía bên kia, vì cổ đông lớn của Bách An chuẩn bị bán cổ phần nên Tào Mục có chút lo lắng. Cô gia nhập Bách An sau khi tốt nghiệp đại học, làm việc chăm chỉ để có được vị trí phó giám đốc hiện tại. Sau này thay đổi cổ đông thì liệu cô có còn được ở lại Bách An không? Mọi thứ em có bây giờ đều là nhờ Bách An. Em nghĩ vậy là sai rồi, không phải là em nhờ Bách An mới được. Vậy mà là Bách An nhờ có em mới được như thế. Sau lời giải thích của Gia Tuấn, Tào Mục có một ý tưởng hoàn toàn mới. Hôm sau cô gọi Hà Hải Tường và Mẫn Tuệ lại và nói ba người sẽ cùng nhau mua lại Bách An. Chỉ cần ba người họ đoàn kết rồi tìm đến một vài nhà đầu tư mạo hiểm và quỹ đầu tư tư nhân để đấu giá với danh nghĩa nhóm quản lý. Vậy thì tỷ lệ thắng của họ sẽ cao hơn tập đoàn Quan Triều. Mẫn Tuệ rất ủng hộ đề xuất của Tào Mục. Hà Hải Tường nói nếu Tào Mục và Mẫn Tuệ có thể tìm thấy các nhà đầu tư quan tâm trong vòng 2 tuần thì sẽ tham gia cùng. Sau khi trở về nhà, Mẫn Tuệ đã báo cho Tân Kỳ về chuyện này. Hai người tính toán giá trị thị trường hiện tại của Bách An rơi vào khoảng 1 tỷ đến 1 tỷ 3. Vậy nên nếu muốn thu mua thành công thì họ cần phải có 1 tỷ. Đoàn Lam Điểu chỉ có thể bỏ ra 500 triệu. Phần còn lại cần Tào Mục và Mẫn Tuệ tự mình giải quyết. Ngoài ra còn một yêu cầu khác, cho dù có bao nhiêu nhà đầu tư thì số tiền đầu tư không thể vượt quá tập đoàn Lam Điểu. Vì Tân Kỳ muốn nắm quyền kiểm soát tuyệt đối và mọi người cũng không hề phản đối. Hợp đồng thì chắc là không có vấn đề gì, nhưng dù sao cũng là dự án trị giá 500 triệu. Tôi phải cân nhắc chút xíu về lợi nhuận, khoản này thì sếp tổng có thể yên tâm tuyệt đối. Anh chắc chắn sẽ nhận được mức lợi nhuận mà anh muốn. Tử Châu vẫn luôn thích Như Tắc, sau bao lần theo đuổi thấy anh không lung lay thì cô quyết định giúp anh đi theo đuổi Mẫn Tuệ. Trong hoàn cảnh thật lãng mạn này, Tử Châu dạy Như Tắc cách tỏ tình. Mẫn Tuệ, anh thích em có đồng ý trở thành bạn gái của anh không? Điều quan trọng nhất là bước cuối cùng, nhớ nhìn vào mắt nhau thật trìu mến. Sau đó nói câu cuối cùng, nhưng cô không biết là trong những lần tiếp xúc lặp đi lặp lại thì Như Tắc đã đem lòng thích cô. Ngay sau khi Tử Châu rời đi thì Mẫn Tuệ đến. Đối mặt với người mình từng thích, Như Tắc đã hiểu được trái tim mình muốn gì. Thế là anh từ biệt quá khứ, chúc Mẫn Tuệ về sau thật hạnh phúc. Và anh sải bước đi theo đuổi hạnh phúc của riêng mình. Nhưng Tử Châu và anh cứ thế đi ngang qua nhau.
Mãi cho đến tối Như Tắc mới thấy Tử Châu đi về khu mình ở. Nhưng vì tính tình hơi ngốc nên mãi anh cũng không biết phải nói gì. Tử Châu, anh thích em. Thật ra ban đầu anh thích Mẫn Tuệ nhưng giờ không còn nữa. Cô ấy từ chối anh. À không, cô ấy không thích anh. À không phải, anh ban đầu là thích Mẫn Tuệ nhưng giờ anh thích em. À nhầm, anh cũng thích cô ấy nhưng cũng thích em. Không phải thế, sau này anh nhận ra anh không thích Mẫn Tuệ nữa mà anh thích em. Tử Châu lại hiểu thành Như Tắc không tỏ tình thành công nên mới quay sang mình. Cảm giác như bản thân là lốp dự phòng vậy, cô giận dữ để lại câu em ghét anh rồi bỏ đi. Còn Như Tắc thì gần như phát điên với mình. Để làm sáng tỏ sự hiểu lầm vừa tan làm, anh đã đi tìm Tử Châu nói chuyện. Đối phương muốn giải thích nhưng Tử Châu không cho anh một cơ hội nào. 3 nguyên tắc của Tử Châu khi yêu một người: 1 là không làm kẻ thứ ba, 2 là không lụy tình, 3 là không làm lốp dự phòng. Sau này anh đừng đến tìm tôi nữa. Nhưng Như Tắc không hề nản chí. Ngày nào anh cũng chuẩn bị một bó hoa tươi, dù có bị trả về thì anh vẫn không bỏ cuộc. Một hôm Tử Châu đã hẹn bạn bè gặp nhau ở quán bar nhưng khi đến giờ thì lại bị cho leo cây. Một người ở nhóm bên kia thấy vậy thì đã chạy sang và rủ cô uống. Kết quả là Như Tắc xuất hiện đúng lúc ngăn sự nhiệt tình của tên kia và nhân cơ hội này để bày tỏ suy nghĩ của mình. Trước giờ em chưa bao giờ là sự lựa chọn thứ hai của anh, càng không phải lốp xe dự phòng. Không biết bắt đầu từ khi nào mà người anh muốn gặp nhất lại là em. Sau khi rời khỏi phòng phẫu thuật, người đầu tiên anh muốn ôm là em. Như Tắc uống hết ly này đến ly khác, dùng rượu để tăng thêm lòng can đảm, kể những cảm xúc trong lòng không ngừng. Tử Châu cảm động trước hành động này, nhưng ngay sau đó Như Tắc say khướt trên vai Tử Châu, thế là cô đã phải đưa anh về nhà, đồng thời đưa ra một điều kiện gần như là không thể. Như Tắc, chúng ta cược nhé, nếu sáng mai anh thức dậy mà vẫn nhớ những gì mình nói thì hãy mang hoa hồng đến gặp em nhé. Nếu anh không nhớ thì có nghĩa là giữa chúng ta không có duyên phận. Lúc này Như Tắc đã ngủ rồi, nhưng điều đáng ngạc nhiên là ngày hôm sau, khi Tử Châu tập luyện một mình thì Như Tắc bất ngờ xuất hiện cùng hoa hồng. Trước lời tỏ tình này, Tử Châu đã cảm động rơi nước mắt đồng ý với đối phương. Và thế là lại một đôi uyên ương nữa có kết đẹp. Mẫn Tuệ là mẹ đơn thân nhưng nhờ năng lực chuyên môn vượt trội mà sau bao năm làm việc đã mua được một căn nhà đẹp. Nhưng bây giờ để thúc đẩy việc mua lại của ban quản lý thì cô định bán nhà để lấy tiền. Với tư cách là bạn trai của cô, Tân Kỳ hơi sốc khi biết chuyện. Nhưng bây giờ em bán nhà thì em với con thế nào sống ở đâu? Vừa nói dứt lời thì Tân Kỳ bỗng nhiên thay đổi sắc mặt. Anh lập tức xung phong giúp cô tìm người trung gian. Một cuộc điện thoại gọi đi là người trung gian nhanh chóng xuất hiện. Trong khoảng thời gian này Tân Kỳ rất tích cực. Anh còn nói với bên mua nhà là cứ đến xem bất cứ lúc nào. Hóa ra anh làm vậy chỉ vì muốn hai mẹ con Mẫn Tuệ dọn về sống cùng mình. Anh biết em muốn có không gian riêng, nhưng không sao, nhà anh đủ rộng để em có không gian riêng, thậm chí có cả không gian bay bổng luôn. Sau nhiều lần Tân Kỳ nài nỉ, Mẫn Tuệ đồng ý và bắt đầu thu dọn đồ đạc. Nhưng dù gì cũng gắn bó bao năm, trước khi rời đi Mẫn Tuệ có chút không nỡ. Vì ngôi nhà này được cô chăm chút từng chút một. Tân Kỳ thấy thế cũng hiểu được, không khóc nữa, hay là chúng ta không bán nữa nhé. Đừng bán, em không muốn chuyển đi đâu. Bán vẫn phải bán, không thể không bán. Mẫn Tuệ thấy buồn cười, không ngờ mới dụ một câu mà anh đã hiện nguyên hình. Đúng lúc này thì anh hàng xóm Như Tắc tới chơi. Khi biết Mẫn Tuệ sắp bán nhà thì anh đã giúp giới thiệu người mua. Hai người nhanh chóng thống nhất giá cả, quyết định bán với giá 330 triệu. Thế là Mẫn Tuệ tạm biệt quá khứ, Tân Kỳ cũng đạt được mong muốn bấy lâu. Hai người bắt đầu một cuộc sống mới, tuy nhiên vẫn còn thiếu 800 triệu nữa mới đủ tiền thu mua. Tào Mục tìm được nhà đầu tư. Không ngờ anh lại là người xem mắt trước đây của Mẫn Tuệ, khiến cô có chút ngại. May mắn thay bên kia không coi trọng điều đó. Anh thậm chí còn khen ngợi khả năng chuyên môn của Mẫn Tuệ. Trong nguyên tắc đầu tư của tôi thì có một điều, đó là giá trị của nhân tài. Vì giám đốc Mẫn ở đây nên Bách An xứng đáng được đầu tư. Cùng lúc đó Ất Phong vô tình phát hiện ra kế hoạch mua lại của Mẫn Tuệ và những người khác, nhưng bản thân mình lại không biết gì. Điều này khiến anh ta rất tức giận, vì vậy anh ta quyết định hợp tác với Khải Nhượng. Chỉ cần anh nghĩ cách lấy được giá thầu thấp nhất của đám Tào Mục thì vị trí phó tổng giám đốc của Bách An sau này sẽ là của anh. Sau khi nhận được lời hứa của Hy Nguyệt, Ất Phong bắt đầu hành động. Anh ta đã gặp Mỹ lôi kéo đối phương đặt thiết bị nghe lén cạnh Mẫn Tuệ. Còn Mẫn Tuệ và những người khác không hề hay biết về hành động của Ất Phong. Tân Kỳ biết được người đầu tư là đối tượng xem mắt trước kia của Mẫn Tuệ thì nổi cơn ghen, thậm chí còn theo dõi hai người họ làm gì. Kết quả là Mẫn Tuệ vô tình phát hiện ra. Cảm thấy áy náy, anh nhanh chóng nói rằng mình không hề nghi ngờ đối phương, chỉ tình cờ gặp họ khi đi mua đồ chơi cho con trai. Sao Mẫn Tuệ có thể tin lời nói dối của anh được? Để làm cho đối phương cảm thấy an tâm, cô kéo anh đến chỗ nhà đầu tư và nói: chính thức giới thiệu với anh, đây là bạn trai tôi. Sếp Tân à, đi theo dõi không hay cho lắm, anh làm vậy không thấy mất mặt hả? Thà mất mặt còn hơn mất vợ nhé. Câu này của anh làm tim Mẫn Tuệ đổ gục. Hai người tán tỉnh và chơi chọc nhau suốt chặng đường. Đến tối khi về đến nhà thì hai người thấy Mỹ xuất hiện và thông báo cho Mẫn Tuệ về kế hoạch của Ất Phong. Tân Kỳ chợt nhận ra chẳng trách gần đây tập đoàn Quan Triều không có động tĩnh gì. Anh quyết định lợi dụng tình thế, Mẫn Tuệ cũng đồng ý tiết lộ giá thầu giả. Vì vậy với sự giúp đỡ của Tân Kỳ, Mẫn Tuệ dễ chiếm được lòng tin của mọi người. Tào Mục nói lần này chúng em may mắn nhất là có được đại cổ đông như anh, bây giờ thì em cũng tin rồi. Tân Kỳ nghe xong thì lập tức nổi hứng, hai người lại chuẩn bị tập thể dục trên giường.
Nhưng đúng lúc này thì đồng hồ thông minh của Tân Kỳ kêu lên. Nhưng Tân Kỳ không quan tâm lắm vì lần nào ở gần Mẫn Tuệ cũng đều như vậy. Hôm sau Tân Kỳ nhờ Hát đi mang đồng hồ đi kiểm tra lại do nó không chuẩn hay là tim anh không khỏe, tôi đã bảo tôi rất khỏe. Đồng thời Mẫn Tuệ và hai người kia hợp lực bắt đầu thực hiện kế hoạch tương kế tự kế. Đầu tiên Mỹ Mỹ gửi tin nhắn cho Ất Phong, báo rằng mình đã đặt xong thiết bị theo dõi. Sau đó Mẫn Tuệ và Tào Mục cố tình chê bai Ất Phong. Chưa bao giờ thấy thứ gì bẩn thỉu đến thế trong đời. Nhìn cứ như con chuột cống ấy mà nghĩ mình đẹp trai. Đúng vậy, loại người như hắn không đáng được gọi là con người. Là một loại đàn ông cặn bã, không có chút liêm sỉ, không có tài cũng chẳng có nhân phẩm. Một lúc sau hai người bắt đầu nói chuyện về giá đấu thầu cổ phiếu. Tào Mục giả vờ đưa ra con số 1,29 tỷ. Ất Phong vô cùng ngạc nhiên, lầm tưởng rằng âm mưu đã thành công. Xem các người đắc ý được đến bao giờ. Anh ta nói cho Khải Nhượng tin tức nghe được. Nhưng chuyện ngoài ý muốn lại xảy ra, phía trúng thầu hóa ra là tập đoàn Quan Triều. Điều này khiến Mẫn Tuệ rất hoang mang. Phan Triều ra giá 1,332 tỷ, cao hơn chúng ta 2 triệu, không thể thế được, tôi cũng thấy có vấn đề. Chỉ cao hơn 2 triệu sao cậu ta có thể ra giá chuẩn thế được? Chuyện này sao lại đáng ngờ đến vậy? Mẫn Tuệ đang trong quá trình thu mua công ty, nhưng lại thua đối thủ cạnh tranh, nghĩ đến bao công sức trước đây đều bị lãng phí như thế này. Cô cảm thấy cực kỳ thất vọng, cô không biết vấn đề là gì và càng không muốn sau này làm việc dưới trướng kẻ thù. Thế là cô một mình suy nghĩ về kế hoạch tương lai. Tân Kỳ đến thuyết phục muốn cô gia nhập tập đoàn Lam Điểu của mình, nhưng là người phụ nữ có định hướng nghề nghiệp, Mẫn Tuệ từ chối. Tân Kỳ không ép mà cùng con trai bày tỏ sự ủng hộ đối với Mẫn Tuệ. Vợ ơi cố lên, chồng sẽ luôn ủng hộ vợ, má mì cố lên, con cũng sẽ luôn ủng hộ mẹ. Một gia đình ba người vui vẻ ra ngoài. Tân Kỳ chở Mẫn Tuệ đến công ty xin nghỉ việc. Sau đó quay trở lại khoản đầu tư tập đoàn Lam Điểu, bắt đầu điều tra Hy Nguyệt. Năm đó cô ta đã phản bội Mẫn Tuệ để quen với Khải Nhượng. Những năm qua cô ta còn giúp Khải Nhượng làm nhiều việc mờ ám. Vậy nên cách đối phó tốt nhất với Khải Nhượng đó là bắt đầu từ Hy Nguyệt. Ở bên kia toàn bộ nhân viên biết tập đoàn Quan Triều sắp tiếp quản Bách An và điều chỉnh nhân sự thì bắt đầu lo lắng. Mẫn Tuệ không thể làm gì được, chỉ có thể khuyên họ làm tốt công việc của mình. Như vậy thì ban quản lý mới sẽ không dễ dàng sa thải nhân viên. Sau đó cô thông báo cho Tào Mục về ý định từ chức và nhờ cô quan tâm đến nhóm số 2 của mình. Mặc dù Tào Mục không muốn rời xa Mẫn Tuệ nhưng vẫn đồng ý. Mình còn ở đây ngày nào thì mình sẽ bảo vệ họ ngày ấy. Những vấn đề đáng lo ngại nhất đã được giải quyết. Mẫn Tuệ sau đó đã yên tâm đưa thư từ chức đến cho Khải Nhượng. Không ngờ đối phương không những không chịu chấp thuận mà còn định cho cô lên làm tổng giám đốc. Đáng tiếc Mẫn Tuệ đã nhận ra con người thật của anh ta nên thẳng thừng từ chối. Kết quả Khải Nhượng lấy dự án MIT của cô ra đe dọa. Không thành anh ta lại đe dọa cấp dưới của Mẫn Tuệ. Nếu như cô đi rồi thì tôi sẽ cố gắng hết sức để tra tấn bọn họ. Trước tiên là đuổi việc Thái Văn Cơ, người có cuộc sống khó khăn nhất, cần tiền nhất. Còn cả Vương Thanh Nguyên nữa, có phải vợ cậu ta đang mang thai không? Tôi mà đẩy hết công việc cho cậu ta vào lúc này thì chắc cậu ta không bị rối loạn lo âu đâu nhỉ. Mẫn Tuệ tức giận nắm chặt bàn tay lại, cô muốn lao tới cho đối phương một trận. Nhưng vì lợi ích của tất cả cấp dưới nên cô chỉ biết nuốt cơn giận lại và rút đơn từ chức, để tránh những việc làm bẩn thỉu của bản thân bị phơi bày. Khải Nhượng đưa cho Hy Nguyệt một tấm séc và bảo cô ta rời khỏi nơi này. Đối với anh ta thì lời hứa và tình cảm trong quá khứ chỉ là một sự giao dịch. Hy Nguyệt cuối cùng cũng tỉnh ngộ, hóa ra bản thân chỉ là công cụ để người khác lợi dụng. Những năm qua cô ta đã làm quá nhiều điều mờ ám cho đối phương. Ngoài ra còn có bằng chứng cho thấy anh ta quấy rối Mẫn Tuệ từ 5 năm trước. Cho nên Hy Nguyệt uy hiếp đối phương hoặc là thân bại danh liệt hoặc là để cô ta làm tổng giám đốc của Bách An. Khải Nhượng không chấp nhận lời đe dọa. Sau khi Hy Nguyệt rời đi thì anh ta đã gọi điện cho ai đó. Và phía bên kia Mẫn Tuệ thua trong cuộc chiến thu mua nên định từ chức. Nhưng lời đe dọa của Khải Nhượng đã làm cô phải rút đơn về. Nhìn đồng nghiệp ở phía dưới, Mẫn Tuệ nhớ lại những ngày tháng xưa kia. Họ đã từng làm thêm giờ với nhau mà không hề hối tiếc, không bao giờ phàn nàn hay kêu mệt mỏi. Vậy nên bây giờ cô làm sao có thể bỏ mặc họ được đây? Mỹ Mỹ đến giải thích nói rằng mình không thông đồng với Ất Phong cũng không phản bội Mẫn Tuệ. Mẫn Tuệ biết rất rõ điều này, cô biết tại sao việc mua lại thất bại là do vấn đề nằm ở chỗ khác. Mẫn Tuệ vẫn an ủi Mỹ Mỹ nhưng người cần an ủi nhất lại là cô. Cũng may là còn có Tân Kỳ ở bên luôn tạo bất ngờ cho cô. Không được, bây giờ nó là nhà của người ta rồi mà đây luôn là nhà của em. Vẻ mặt Mẫn Tuệ đầy nghi ngờ cho đến khi Tân Kỳ nói cho cô biết sự thật thì cô rất xúc động. Hóa ra Tân Kỳ biết được chuyện Mẫn Tuệ sắp bán nhà, lo lắng rằng cô sẽ hối hận trong tương lai. Sau tất cả thì ngôi nhà này lưu giữ quá nhiều kỷ niệm của cô và con trai. Vậy nên anh đã hợp lực với Như Tắc nhờ tìm một người đến diễn cảnh mua nhà dưới tên anh. Sau đó khi đến thời điểm thích hợp thì sẽ chuyển sang tên Toàn Toàn. Mẫn Tuệ cảm động rơi nước mắt, thậm chí còn nghĩ rằng thái độ trước đây của mình với Tân Kỳ là quá kiêu ngạo. Thế là cô ôm lấy anh cảm nhận sự ấm áp của nhau. Sau đó cô đưa Tân Kỳ đi giải tỏa căng thẳng. Đến rạp chiếu phim để xem phim, Hy Nguyệt vừa mở cửa thì thấy nhà mình loạn hết lên. Biết có chuyện không ổn, cô ta lập tức nhận ra có kẻ trộm đã đột nhập. Thế nên nhanh chóng kiểm tra ngăn kéo, quả nhiên là các tập tin quan trọng đã bị mất. Hy Nguyệt biết chuyện này chắc chắn do Khải Nhượng làm. Đúng lúc này hai người đàn ông bí ẩn xuất hiện. Để bảo vệ mình, cô ta nhặt cái chai lên và uýnh vào hai người kia.
Hóa ra hai người này chính là Tân Kỳ và thư ký của anh. Với sự giúp đỡ của Tân Kỳ, Hy Nguyệt đã được chuyển đến nơi khác. Đây là phòng mà thư ký của tôi thuê, chắc chắn Khải Nhượng không tìm được. Mặc dù Hy Nguyệt đã bất hòa với Khải Nhượng, nhưng cô ta vẫn cứ nghĩ đối phương sẽ hồi tâm chuyển ý nên từ chối giúp đỡ Tân Kỳ. Nhưng Tân Kỳ không nản lòng, anh tin rằng Hy Nguyệt sớm muộn gì cũng sẽ từ bỏ. Bởi vì Khải Nhượng sẽ không thay đổi. Cô ta sẽ giúp chúng ta chứ đừng đánh giá thấp sự trả thù của phụ nữ. Quả nhiên lúc này Hy Nguyệt đang ngồi trên giường, đôi mắt hiện rõ sự căm hận. Và phía bên kia Khải Nhượng kiểm tra bằng chứng thu được, phát hiện ra đó là lịch sử trò chuyện giữa mình và Hy Nguyệt cùng với mấy tấm ảnh thân mật của họ. Ngoài ra thì không còn gì khác. Vì vậy anh ta nghi ngờ Hy Nguyệt đang lừa mình nên cảm thấy nhẹ nhõm hẳn. Trên đường đi gặp khách, Khải Nhượng bắt gặp Mẫn Tuệ đang đi bộ. Anh ta to gan lớn mật lại muốn làm phiền Mẫn Tuệ, yêu cầu Mẫn Tuệ phải đi gặp khách hàng với anh ta. Nhưng cô thẳng thừng từ chối. Khải Nhượng không muốn bỏ cuộc, vẫn tiếp tục bám lấy Mẫn Tuệ. May mắn thay, Tân Kỳ đã xuất hiện kịp thời và cảnh báo đối phương tránh xa Mẫn Tuệ. Sau đó anh an ủi Mẫn Tuệ và nói rằng mọi việc sẽ do anh lo. Kết quả là Mẫn Tuệ phát hiện ra vết bầm trên khuỷu tay của anh. Để cô không tự trách thì Tân Kỳ che giấu nguyên nhân. Sao thế, nghĩ anh ngoại tình à? Anh mà dám ngoại tình xem em sẽ lấy đi một bên chân của anh. Mất chân rồi sao có thể bảo vệ em được? Em không cần anh bảo vệ, cần anh bảo vệ hay không là chuyện của em, còn bảo vệ em là việc của anh. Câu nói này làm Mẫn Tuệ vô cùng xúc động. Mỹ Mỹ đang bị Ất Phong quấy rối. Mẫn Tuệ đang ngọt ngào với Tân Kỳ thì nhận được thông báo, nhanh chóng quay lại công ty. Sau đó thì đưa Mỹ Mỹ về nhà an toàn. Cô không định báo cảnh sát thật à? Vì nhiều lý do nên Mỹ Mỹ không có kế hoạch như vậy. Mẫn Tuệ thất vọng, hồi đó cô cũng có trải nghiệm tương tự. Mặc dù đối phương không bị trừng phạt sau khi bị báo cảnh sát nhưng cô không bao giờ hối hận. Bởi vì im lặng sẽ chỉ khuyến khích những kẻ ác, dẫn đến nhiều nạn nhân hơn. Thấy Mỹ Mỹ vẫn còn lo lắng, Mẫn Tuệ vẫn muốn thuyết phục nhưng lại bị Tân Kỳ kéo đi. Anh nghĩ cuộc sống của Mỹ Mỹ cần cố gắng từng bước một. Người ngoài có thể hướng dẫn nhưng không nên can thiệp quá nhiều. Mẫn Tuệ đồng tình với quan điểm của anh nhưng vẫn cảm thấy bất bình. Vì phụ nữ gặp quá nhiều khó khăn ở nơi làm việc. Sau khi gặp Ất Phong ở công ty vào ngày hôm sau, Mẫn Tuệ oánh anh ta một cách thậm tệ. Các đồng nghiệp khác cũng góp vui làm anh ta tức giận đến mức gọi cảnh sát. Nhưng phía sau đột nhiên có người nói ai muốn báo cảnh sát nào. Hóa ra Mỹ Mỹ đã đưa cảnh sát đến. Sau khi suy nghĩ cả đêm, cuối cùng cô cũng lấy hết can đảm, không còn lo ánh mắt người ngoài nữa. Vì có bằng chứng ghi lại nên Ất Phong bị bắt. Và bởi vì Mẫn Tuệ đúng người nên cũng bị đưa đi nhưng chỉ bị cảnh cáo nhẹ nhàng rồi được thả về. Tân Kỳ nhận được tin thì vội vàng chạy đến, thấy Mẫn Tuệ không sao thì anh mới thở phào. Các nhân viên trong công ty thấy tin về Ất Phong thì mừng thầm. Nhưng không ai coi thường Mỹ Mỹ, ngược lại rất khâm phục lòng dũng cảm của cô. Ngay sau đó Tào Mục đến công ty thông báo mọi người đều có thể ăn mặc theo cách họ muốn để đi làm. Mẫn Tuệ cũng nói mọi người đều có quyền chống lại sự phân biệt đối xử và quấy rối. Hai người nhận được sự tán thưởng và cổ vũ từ đồng nghiệp. Nhưng vào lúc này Tào Mục và Mẫn Tuệ phát hiện ra có một hot search trên mạng. Nội dung là đề cập đến việc Khải Nhượng quấy rối Mẫn Tuệ 5 năm trước. Và phía bên kia Khải Nhượng cũng đọc được bài viết này. Anh ta mắng bộ phận quan hệ công chúng thiếu năng lực và yêu cầu người phụ trách thông báo cho họ. Trong vòng 1 giờ phải giải quyết được chuyện này. Sau đó anh ta gọi cho Mẫn Tuệ, cô nghĩ lấy chuyện của Ất Phong để khơi lại chuyện 5 năm trước là có thể hạ bệ được tôi sao? Anh ta cho rằng bài viết đó là do Mẫn Tuệ thuật lại, thế nên hứa sẽ tố cáo đối phương vì vu khống. Sau đó anh ta kể câu chuyện rằng vợ mình có nuôi một con chó. Khải Nhượng không thích nó nhưng vợ vẫn bắt anh đưa nó đi dạo. Bởi vì đằng xa có một con chó pitbull rất hung ác, chỉ một lát sau con chó của vợ anh ta đã đăng xuất. Tại sao anh lại muốn nói chuyện này với tôi? Tôi muốn nói với cô về kết cục mà con chó tôi ghét sẽ phải chịu. Mẫn Tuệ đi trên đường đột nhiên bị một chiếc xe máy chạy quá tốc độ va phải, mắt cá chân bầm tím. Tân Kỳ tự trách mình rất nhiều, nghĩ nếu anh đến sớm hơn thì cô sẽ không bị tai nạn. Anh lập tức bảo Hát đi điều tra vụ việc, phát hiện biển số xe là giả, chắc chắn là có người cố ý. Mẫn Tuệ đoán rằng vấn đề này nhất định liên quan đến Khải Nhượng. Đồng thời cô cũng nói với Tân Kỳ rằng đừng làm những việc nguy hiểm vì mình. Bởi vì Khải Nhượng làm mọi việc một cách vô đạo đức, là một người nguy hiểm. Tân Kỳ đồng ý và sau khi chấn thương của Mẫn Tuệ được cải thiện, Tân Kỳ đưa cô đi gặp người hợp tác. Hóa ra bài viết trên mạng là do Hy Nguyệt viết. Cô ta lấy ra một chiếc USB cho biết mình có bằng chứng trong tay, có thể sửa chữa sai lầm. Cô ta hỏi Mẫn Tuệ có muốn hợp tác không. Bắt tên khốn kia trả giá, Mẫn Tuệ không có lý do gì để từ chối. Thế là hai người lần lượt livestream kể về chuyện 5 năm trước, rằng Khải Nhượng muốn mở lem Mẫn Tuệ. Hy Nguyệt lấy USB ra và nói bên trong có bản ghi âm khi Khải Nhượng yêu cầu cô ta khai man. Thời gian trôi đi, sự việc ngày càng trở nên phổ biến. Đặc biệt là lời kêu gọi của Mẫn Tuệ còn gây được tiếng vang với mọi người hơn nữa. Tôi không biết là tiếng nói của tôi có ích hay không, nhưng tôi muốn nói với những người có cùng cảnh ngộ với mình rằng hãy dũng cảm, các bạn không đơn độc, chính nghĩa luôn tồn tại. Khi sức nóng dâng cao, tập đoàn Quan Triều đã không thể ngăn chặn được tình hình. Khải Nhượng tức giận chỉ trích cấp dưới của mình làm việc không tốt, nhưng ngay sau đó cảnh sát đã mang lệnh bắt giữ đến. Tất cả nhân viên đều đi theo và chỉ tay mắng chửi anh ta. Giá cổ phiếu tập đoàn Quan Triều giảm mạnh. Tân Kỳ nhân cơ hội này mua lại, vì Mít là tâm huyết của Mẫn Tuệ, anh không muốn nó rơi vào tay người khác. Vì chuyện này mà anh đã phải làm việc cả ngày lẫn đêm.
nhưng làm việc suốt đêm mang lại rất nhiều ảnh hưởng về thể chất. Vài ngày sau, Tân Kỳ đã nắm giữ 26% cổ phần của tập đoàn Quan Triều, vẫn còn ít hơn 5% so với việc thực hiện kiểm soát cổ phần. Để đạt được mục đích, anh và Mẫn Tuệ đã tìm đến Y Đình, vợ của Khải Nhượng. Đối phương không sẵn lòng hợp tác ngay cả khi bị chồng phản bội. Cho đến khi Mẫn Tuệ nói ra chuyện con chó cưng của cô bị con pitbull làm qua đời đều là do Khải Nhượng làm, Y Đình lúc này mới trở nên tức giận, đồng ý bán 5% cổ phần cho Tân Kỳ. Và thế là Tân Kỳ đã trở thành cổ đông lớn của tập đoàn Quan Triều, cũng gián tiếp nắm quyền kiểm soát công nghệ Bách An. Mọi người tụ tập ăn mừng, bầu không khí thật thoải mái. Tân Kỳ lấy chiếc nhẫn mình đã chuẩn bị sẵn ra để cầu hôn người yêu. Anh đã chuẩn bị cho sự kiện này rất lâu rồi nhưng cũng chưa thành thử lại là chuyện dĩ nhiên. Tân Kỳ, anh sao vậy? Tân Kỳ, chàng trai lấy nhẫn chuẩn bị cầu hôn bạn gái, nhưng lại đột ngột bị đau tim và được đưa đến bệnh viện. Trước sự quan tâm của bạn gái, Tân Kỳ không nói thêm về chuyện cầu hôn nữa. Trước đây anh hỏi em chuyện gì ấy nhỉ, nói không chừng hôm nay em vui lại cho anh đáp án anh muốn thì sao? Anh quên rồi. Sự rút lui của Tân Kỳ khiến Mẫn Tuệ cảm thấy buồn, bởi vì điều này có nghĩa là tình trạng của anh không lạc quan. Mẫn Tuệ đã hỏi Như Tắc và được biết rằng lần phát bệnh này của Tân Kỳ có thể là do làm việc quá sức, cần phẫu thuật càng sớm càng tốt, nếu không sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Sau khi Như Tắc rời đi, Mẫn Tuệ đột nhiên suy sụp tinh thần, ngồi dưới đất ôm đầu khóc. Hát đi đến nói với Tân Kỳ rằng Cindy đã liên hệ với bác sĩ phẫu thuật cho anh ở nước ngoài trước đây rồi. Tân Kỳ không đành lòng rời đi, vì vậy đã trì hoãn thêm một ngày cùng Mẫn Tuệ đi ngắm núi non hùng vĩ. Hai người cứ dính lấy nhau, Tân Kỳ hứa sẽ trở lại khỏe mạnh, nhưng thực ra trong lòng anh không hề có niềm tin. Mẫn Tuệ cũng biết rất rõ điều này, cô chuẩn bị kỹ càng. Trước khi hai người tạm chia xa, cô muốn cho anh một bất ngờ. Cô bịt mắt anh lại rồi dặn khi nào em bảo mở mắt thì anh mới được mở, biết chưa? Cô đã chuẩn bị một đoạn video bày tỏ cảm xúc của mình cho Tân Kỳ nghe. Dù đã xa nhau một nửa thập kỷ nhưng người cô yêu chỉ có mình anh mà thôi. Năm đó cô cũng biết lý do vì sao anh ấy ra nước ngoài nhưng không có vạch trần. Anh sợ bệnh tình của mình sẽ liên lụy tới em có phải không, nên anh mới giấu em. Đang mải chăm chú xem thì bất ngờ một âm thanh bên tai cắt ngang dòng suy nghĩ đó của anh. Mẫn Tuệ cùng mọi người đã chuẩn bị một bất ngờ cho Tân Kỳ. Cô mặc một chiếc váy cưới rất xinh. Cô biết anh lo lắng không dám hứa cho cô một tương lai tốt đẹp vì sợ ca phẫu thuật không thành công. Mẫn Tuệ nói anh đừng lo, cô sẽ tự giải quyết được vấn đề cuộc sống của mình. Cô cũng không hứa trước điều gì nhưng anh yên tâm, người mà em đợi cả đời này chỉ có mình anh mà thôi. Một câu nói lật ngược tình thế. Tân Kỳ, anh có đồng ý lấy em làm vợ không? Mẫn Tuệ sau đó đeo cho anh chiếc nhẫn đính hôn mà mình đã chuẩn bị. Nhưng khi tới lượt Tân Kỳ, anh có một sự do dự nhẹ. Anh muốn giữ lại chiếc nhẫn này đến khi mà mình đã khỏe mạnh trở về sau ca phẫu thuật. Cô cũng không vội nên anh cứ yên tâm chữa trị, còn việc của em yêu anh thì em vẫn cứ làm. Để bày tỏ lòng mình, Tân Kỳ đã trao cho Mẫn Tuệ một nụ hôn say đắm. Toàn nhìn thấy bố mẹ mình hạnh phúc thì cậu bé cũng hạnh phúc lây. Cả nhà Tân Kỳ trước khi tạm rời xa đã cùng nhau đi ngủ. Hai anh chị cứ cãi không liên hồi để tranh giành xem con giống ai hơn. Ai cũng nhận đứa con đẹp trai này thừa hưởng nét đẹp của mình. Tân Kỳ còn bảo Toàn thừa hưởng trí thông minh của bố. Mẫn Tuệ giễu cợt cái đấy cùng lắm thì được tính là xảo quyệt. Cô nói mình mới là người thông minh, chẳng phải cô cũng là giám đốc hay sao? Tân Kỳ ngắm nhìn bạn gái và hứa anh sẽ sớm về với em yên tâm nhé. Lúc ấy anh sẽ danh chính ngôn thuận cầu hôn em, biến em thành cô gái hạnh phúc nhất cuộc đời. Mẫn Tuệ tin tưởng anh sẽ làm được nên cố gắng chìm vào giấc ngủ. Vừa mới mở mắt ra cô hốt hoảng vì chẳng thấy người yêu mình đâu nữa. Cô gấp gáp gọi cho anh rồi hỏi anh đang ở đâu thế, sao mới sáng sớm đã đi rồi. Tân Kỳ nói mình đang ở sân bay rồi thì mặt cô tỏ vẻ buồn thiu. Rõ ràng là hứa sẽ cùng nhau ra sân bay rồi, bây giờ anh lại đi trước để cô một mình như vậy là sao chứ? Mẫn Tuệ đi đến bàn thì thấy di chúc mà anh đã để sẵn lại cho hai mẹ con. Lòng cô quặn thắt, chẳng nhẽ chồng mình tâm lý chuẩn bị đến cả bước này rồi hay sao? Cô không chấp nhận, cô không muốn anh rời xa mình nhưng cũng hết cách rồi. Kể từ hôm ấy hai người chính thức bước vào giai đoạn yêu xa. Mặc dù rất nhớ nhau nhưng họ chỉ đành gặp nhau qua màn hình điện thoại mà thôi. Tào Mục hỏi tình hình hiện tại của hai người như thế nào rồi, Tân Kỳ có đỡ hơn không? Mẫn Tuệ nói trước đó tình hình của anh không được ổn cho lắm, cơn đau tim thường xuyên tái phát. Còn gần một tuần nay cô không liên lạc được với anh, không biết anh có còn ổn không. Dù là như thế cô vẫn có một niềm tin mãnh liệt là anh sẽ trở về với hai mẹ con. Chuẩn bị đi thì Tào Mục bị đau bụng lên bảo Mẫn Tuệ hãy đi trước đi, mình đi sau. Mẫn Tuệ bước vào thang máy thì cũng là lúc cái thang có vấn đề. Nó không dừng được ở bất cứ tầng nào cả trừ tầng thượng. Bỗng dưng có một giọng nói quen thuộc khiến Mẫn Tuệ bất ngờ ngoảnh lại phía sau. Cô bất ngờ lắm, người yêu cô đã quay về sau nửa năm xa cách rồi hay sao? Họ đã tìm lại được nhau rồi, lần này chắc chắn cô sẽ không buông tay anh đâu. Tân Kỳ quay về lần này sẽ ở lại luôn, anh nhanh chóng lên kế hoạch cầu hôn bạn gái. Đám cưới của hai người được diễn ra với sự chúc phúc của những người thân yêu. Toàn cầm mic chúc bố mẹ nhanh chóng đẻ em bé cho mình bế. Cả khán đài cười phá lên vì sự thông minh nhanh nhẹn của cậu bé. 2 năm sau gia đình họ đã có 4 người cùng nhau đi dạo. Tân Kỳ được thời cơ gạ vợ, hay là chúng mình đẻ thêm em bé nữa đi. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo.
Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!